Trương đại nhân sao giờ này còn chưa nghỉ? Chắc có tâm sự gì đó. Đại nhân, không ổn rồi. Hộ bộ thị lang Trương Kính Tử châm kháng chỉ từ hôn công chúa, lại còn tham ô tiền cứu trợ thiên tai, khiến tình hình thảm họa thêm trầm trọng, dân chúng ly tán, mất nhà cửa, nay chứng cứ rành rành, xử trảm ngay, không tha. Ta Trương Kính Tử từ khi ra làm quan châm thanh liêm giữ mình, vì nước vì dân, dù chết cũng không hối tiếc, chỉ thương cho nước đại thành ta. Chấm kẻ ra nắm quyền, hại nước hại dân. Chuyện bà tôi với Ôn Vũ đính hôn khắp nơi đồn thổi, cứ như sống trên hot seat vậy. Tôi nghĩ mãi không ra. Tôi có tiền lại có nhan sắc, thế mới đúng chứ. Hôm nay sao cứ mua mãi thế nhỉ? Quyển Huyền, dì Trương gọi điện bảo chấm Trương Kính Tử chạy mất rồi. Sao thế? Bảo mẫu nhà họ chấm lơ là một tí là mất hút, hay là con ra tìm giúp đi. Thằng bé từ nhỏ đã ngốc nghếch, liệu có bị lạc mất không? Anh Kính Tử, anh Kính Tử, vàng đâu rồi? Chiều cao, vai rộng thế này, chấm giống anh Kính Tử quá. Nhưng mà quần áo, chấm động tác cứng nhắc. Anh Kính Tử, chấm sao anh tránh em? Ta chưa chết. Ồ, đúng là thằng ngốc. À, sao anh không đi nữa? Cô nương, tại hạ là hộ bộ thị lang Trương Kính Tử. Xin hỏi đây là đâu? Đây là... Chấm cọp lay à? Hôm nay anh Kính Tử đóng vai quan lại đấy hả? Cô nương, cô không thấy quan phục của ta sao? Thôi được. Đã muốn chơi, chấm thì tôi chơi với anh vậy. Về nhà thôi, Trương đại nhân. Cô nương ơ, đi thôi Trương đại nhân. Cô nương. Kính Tử, sao em chạy lung tung thế? Em làm chị tức chết mất. Cảm ơn Huyền Huyền, mau dẫn cậu chủ đi thay quần áo khô. Cô nương, cô ở nhà không có việc gì. Cô nương, nghe tôi nói. Huyền Huyền, lại làm phiền cháu rồi. Con thấy Kính Tử nói như thế. Bác gái, đừng nói thế. Chúng ta là hàng xóm, lại cùng lớn lên với anh Kính Tử. Có gì phiền phức đâu ạ. Chúng ta mau vào xem anh ấy đi. Ít nhất cũng nghĩ được cách khắc phục. Ai gọi người đó đến?
Xin lỗi cô. Bọn em không dám nói bậy nữa. Sau này để tôi nghe thấy các cô nói thế, chấm coi chừng tôi xé mồm các cô. Thay bộ quần áo sạch đã rồi hãy ra ngoài. Cô nương, tại hạ hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Chấm không phải cậu chủ nhà này, Lạc tiểu thư cậu chủ lại phát bệnh rồi. Được. Trương đại nhân của tôi ơi. Vậy chúng ta thay một bộ y phục sạch sẽ. Chấm rồi anh hãy kể tỉ mỉ cho tôi. Chấm anh đến từ đâu chuẩn bị xong rồi. Trương đại nhân, anh xem cái này thế nào? Ồ, tôi hiểu rồi, phải tránh hiểm nghi. Anh Kính Từ hôm nay đóng vai công tử ôn nhuận như ngọc nhỉ? Chà, đẹp trai thật, ra dáng lắm. Đang nghĩ gì thế? Cô gái trước mắt cười tươi như vậy. Chấm chẳng lẽ đang ở âm gian? Cô nương đang làm gì vậy? Tiểu nữ Huyền Huyền hầu hạ Trương đại nhân thay đồ ạ. Trương đại nhân tránh gì thế? Nam nữ thụ thụ bất thân, thanh danh của cô nương không thể đùa được. Tuy nói năng cứng nhắc, chấm văn vẻ, hành động cũng câu nệ lễ giáo. Chấm nhưng đầu óc lại tỉnh táo hơn nhiều, chẳng lẽ bệnh của anh ấy khỏi rồi? Nhưng trông lại chẳng giống khỏi. Nhưng trước đây tôi cũng từng thay đồ cho anh mà. Lúc đó anh còn chủ động cởi ra cho tôi xem, bảo mình có 8 múi cơ bụng. Sao giờ lại ngượng ngùng thế? Cô nương chớ nói bậy. Thôi được rồi, không trêu anh nữa. Anh mau thay đồ đi, ngủ sớm nhé. Và đừng quên tháo bộ tóc giả ra. Ngày mai tôi lại đến thăm anh. Anh Kính Từ không được chạy lung tung đâu đấy. Anh là cậu chủ nhà này sao? Quả thật rất giống ta. Không trách họ hiểu lầm. Nhưng mà tranh vẽ mà giống y người thật. Chấm kỹ thuật vẽ của họ thật tài tình. Cả chăn đệm cũng mềm thế này. Quần áo họ mặc cũng bằng tơ vàng. Rốt cuộc đây là nước nào? Năm 2024 có nghĩa là gì? Ta phải nhanh chóng rời khỏi đây, trở về nước Trần. Rửa sạch oan khuất cho mình. Không cần dạy bảo mà cũng biết cướp hả? Này, tôi cảnh cáo anh ấy, không được nói nó ngu. Bên ngoài ai chẳng biết người thừa kế nhà họ Trương là thằng ngốc. Lạc tiểu thư không chạy à? Triệu Vân lại muốn chạy. Anh Kính Từ, hôm nay bộ đồ này của anh đẹp đấy. Tại hạ đúng là Trương Kính Từ, nhưng không phải cậu chủ nhà này. Phiền cô nương bảo họ để ta rời đi. Được, Trương đại nhân. Tôi biết anh không phải cậu chủ nhà này, nhưng anh xem ngoài trời tối rồi. Trương đại nhân tối nay chi bằng ở lại đây. Ngày mai hãy đi, được không? Đêm khuya mưa lớn, ta lại bị trọng thương. Chấm quả thực không tiện lên đường.
Vậy tối nay làm phiền cô nương rồi. Được. Trương đại nhân, ngủ ngon nhé. Cậu có sở thích gì thế? Trời ơi, cậu ấy là bệnh nhân. Chiều theo cậu ấy thì có mất mạng anh không? Ta nhất định phải trở về nước Trần, tìm được chứng cứ, rửa sạch oan khuất cho mình. Ái chà, nhìn mặt anh ấy kìa, căng thẳng thế. Em mau nghĩ cách dỗ anh ấy đi. Nghĩ cách? Tôi nghĩ được cách gì? Em nghĩ đi. Chị, chúng ta nhảy cho anh ấy xem. Em lấy cái này từ đâu ra thế? Nhảy thế nào? Chị yên tâm, em trai đảm bảo chị vui. Hay em gọi chị một tiếng chị. Chấm là chị biết chẳng có chuyện tốt lành gì. Ma à? Mắt tôi. Cút ra. Anh Kính Tử. Đây không phải ma. Đây là đèn huỳnh quang. Nhưng vừa nãy nó phát sáng, sao bây giờ không sáng nữa? Chị ấy đánh anh ấy kìa, chẳng có đạo lý gì cả. Ai bảo em hóa trang thành ma như thế? Anh Kính Tử, cái này không phải ma, là đèn huỳnh quang. Đèn huỳnh quang là gì? Là đồ chơi, trẻ con chơi ấy mà. Thôi, anh tự giữ lại nghiên cứu đi, bọn em đi trước đây. Chị, nhìn em bị cào thế nào kìa. Em đúng là cố gắng dỗ anh ấy vui, rước họa vào thân. Còn không phải tại em tự nghĩ ra trò quỷ quái à, xui xẻo. Cây đèn huỳnh quang này thật kỳ diệu. Cái đèn này cũng kỳ diệu. Là tiểu thư, không ổn rồi, cậu chủ Trương lại chạy mất rồi. Thằng ngốc. Sao anh cứ tìm chị tôi thế? Chẳng lẽ sau khi chị tôi lấy chồng, chấm anh còn tìm chị tôi à? Hơn nữa vị hôn thê của anh ta không phải Ôn Vũ sao? Để tôi đi hỏi. Trời ơi, vị hôn thê gì chứ? Cậu chủ Lạc, anh đừng nhắc đến người đàn bà vong ân bội nghĩa đó nữa. 3 năm trước, cậu chủ vì cứu cô ta mới bị tai nạn xe. Còn cô ta thì sao? Thấy cậu chủ thành ngốc liền hủy hôn ngay. Quay sang bám vào nhà giàu. Thì cũng không thể tìm chị tôi được. Chị tôi không làm người hứng thay đâu. Im đi. Đưa tay đây. Anh Kính Tử đi đâu rồi? Ở chợ sáng gần đây thôi. Cậu chủ muốn đi, chúng tôi không cản được, chỉ có thể sai người đi theo xa xa. Lạc tiểu thư, cô mau khuyên cậu chủ về đi. Tôi biết rồi. Xin hỏi nước Trần đi đường nào? Nước Trần nào? Anh đang cosplay à? Cosplay là gì? Cái này mà cũng không biết, anh còn mặc bộ đồ này. Thôi, không kịp rồi, anh không mua thì thôi. Tôi bán cho ai đây? Anh ấy không mua, tôi mua. Anh không phải thằng ngốc đấy chứ? Cầm đi, cho anh hết đấy. Thế mới tạm được. Sau này nói chuyện với Trương đại nhân của chúng tôi tử tế vào. Không thì lỡ đâu không vui, anh biết rồi đấy. Cô ngày nào cũng diễn kịch với thằng ngốc này, chấm đừng để một ngày cô cũng hóa ngốc đấy. Cô đúng là thằng ngốc, im đi. Hiểu không, Lạc Uyển Uyển. Cô nương, tôi muốn hỏi, chấm đây là tiền lưu thông ở đây à? Ồ, đúng rồi. Trương đại nhân, mấy đồng bạc vụn của anh cứ cất kỹ đi. Đạo cụ của anh đầy đủ thật. Đó là so với anh với tôi. Anh đừng so thằng ngốc với tôi. Ngốc. À. Sao trên người anh có máu thế? Còn có một vết thương. Cô nương. Chấm nam nữ thụ thụ bất thân.
Tôi quên mất bây giờ anh đang đóng vai Trương đại nhân, đã thích hán phục như vậy. Chấm hay là tôi dẫn anh đi chọn thêm mấy bộ đẹp nhé. Hán phục. Trời ơi, đi thôi, đi thôi. Được rồi. Hôm nay lại phải chơi với thằng ngốc cả ngày. Bộ trưởng bào này rất hợp với Trương tiên sinh. Ua, anh Kính Tử, anh đẹp trai quá. Bộ đồ này mặc lên người anh cứ như người cổ đại chọn ra vậy. Chị. Mê trai gì mà mê? Sao cơ? Chị lau nước dãi đi. Chị quên chị thích Phó Tinh rồi à? Tôi nghe thấy gì thế này, Lạc Uyển Uyển, cô lại muốn nghe về anh rể tôi à? Lạc Uyển Uyển, cô thích anh rể tôi à? Cậu đừng nói bậy. Tôi đùa chị tôi thật đấy. Nói nữa. Chấm thì cái anh mà cô chọn cho chị cô. Chấm chị tôi chẳng thèm để ý đâu, có gì mà chối. Chuyện chị cô thích Phó Tinh, chấm tôi đều biết cả. Chị, kia là Trương Kính Tử và Lạc Văn Vương. Anh ta không chỉ bám lấy vị hôn phu hiện tại của chị, chấm mà còn bám lấy cả vị hôn phu cũ của chị nữa. Cô nương, nói năng cẩn thận, tại hạ chưa từng hứa hôn với ai. Chị, nghe thằng ngốc này nói gì kìa. Mẹ nó, trước đây đóng vai bác sĩ cứu người. Chấm bây giờ lại bắt đầu đóng vai người xưa rồi. Ôn Dương, cô nói tôi có thể nói anh ta không được. Lạc Uyển Uyển, cô bênh vực thằng ngốc này làm gì? Hay là hai người từng ngủ với nhau rồi? Chị, nhìn kìa, cô ta lại muốn cái thằng ngốc chị từng bỏ rơi. Phương Văn, cô làm gì thế? Nói thêm câu nữa chấm thằng ngốc, tôi sẽ tát tiếp. Làm vua giết cô. Trương Kính Tử, anh bảo vệ cô ta làm gì? Anh Kính Tử, mặt anh. Tại hạ không sao. Cô nương, cô nên dừng lại đi. Trương Kính Tử, anh mù à? Là hắn động tay trước. Thôi, tôi chấp thằng ngốc làm gì? Tôi bị bệnh. Cô nương từ khi bước vào đã câu câu khiêu khích. Chấm chữ nhục mạ nhân cách. Mà là cô nương chỉ là bất bình thay tại hạ. Ông cô nương, cô là chị. Chấm đáng lẽ phải quản lý em gái mình, đừng để người khác phải ra tay, rồi đến lúc không thể thu thập nổi. Kính Tử, anh vì Lạc Uyển Uyển mà dọa tôi, tại hạ cùng cô nương không quen biết. Xin cô nương gọi đầy đủ họ tên. Vị hôn phu của cô cũng có mặt ở đây. Cô gọi như vậy, chấm tại hạ e rằng anh ta sẽ suy nghĩ nhiều. A Kính, anh đừng hiểu lầm, tôi chỉ... Sao anh ta cứ nhìn Lạc Uyển Uyển mãi thế? Trương Kính Tử từ bao giờ nói năng giỏi thế? Đúng vậy. Anh ta lại có thể nói ra những lời có lý có lẽ như vậy. Ôn Dương, bây giờ là lúc tính sổ. Chấm cái tay cô vừa đánh anh Kính Tử, liên quan gì đến tôi? Là hắn tự đưa mặt đến. Cô nương, tính cách cương liệt như vậy, chấm rất dễ bị thiệt thòi. Tôi chỉ không chịu được họ nói anh ngu. Cậu chủ nhà này là thằng ngốc. Họ cũng nhầm tôi thành thằng ngốc đó. Nên tôi có nói gì? Chấm họ cũng chỉ dỗ dành ngoài mặt. Chẳng hề tin. Tại hạ không phải Trương Kính Tử mà cô nói. Trời ơi, được, tôi biết anh mà. Anh là hộ bộ thị lang Trương đại nhân. Thôi nào, Trương đại nhân, về nhà thôi. À, cô nương, như vậy không hợp lễ nghi. Đi thôi. Về rồi đây, bác gái. Kính Tử, con về phòng trước đi, mẹ nói chuyện với dì Vương một lát. Uyển Uyển, tối nay có một buổi tiệc thưởng ngoạn cổ vật. Các gia tộc lớn đều được mời tham dự. Nhưng tối nay bác đột xuất có việc phải ra nước ngoài. Thằng Kính Tử lại ở cái dạng đó. Bác gái, cháu hiểu ý bác. Cháu sẽ thay mặt nhà họ Trương tham dự. Cảm ơn Uyển Uyển.
Bác gái, còn một việc muốn nhờ bác. Bác gái, bác nói đi, tối nay có một bức họa tên là Thanh Thủy Sơn. Chấm sẽ được đấu giá. Bác hy vọng cháu có thể mua được nó, bất kể tốn bao nhiêu tiền, nhà họ Trương nhất định phải có được bức họa này. Thanh Thủy Sơn sao nghe quen thế nhỉ? Xe sao chưa đến nhỉ? Cô nương, buổi thưởng ngoạn tối nay có thể dẫn chấm tại hạ đi cùng không? Anh cũng muốn đi xem náo nhiệt à? Ngon, được. Anh Kính Tử trông đẹp trai thật. Nếu anh thật sự không bị ngốc. Cô nương chớ nói bậy. Anh Kính Tử, từ hôm qua anh nói chuyện cứ văn vẻo. Chấm tư duy lọt cũng mạnh hơn. Chẳng lẽ bệnh của anh thuyên giảm rồi? Cô nương, tại hạ chưa từng ngốc. Thì ra chỉ là ảo giác của tôi. Tôi chưa bao giờ thấy anh Kính Tử ngốc cả. Hôm nay anh có thể đi cùng tôi. Chỉ là chắc chắn họ sẽ bàn tán về anh. Nhưng không sao, tôi sẽ bảo vệ anh. À đúng rồi. Di Trương nói tối nay Phó Tinh và Ôn Vũ đều tham dự. Còn nói anh thích Phó Tinh. Chấm và bảo anh đi như vậy sẽ không vui. Đương nhiên là không vui rồi. Ban ngày gặp họ tôi cũng không vui. Hắn không phải lương phối. Cô nương không cần đau lòng. Tôi không vui không phải vì còn thích cô ta. Thực ra từ khi hắn và Ôn Vũ đính hôn, chấm tôi đã dứt khoát rồi. Vậy cô không còn thích hắn? Chấm sao còn không vui? Tôi chỉ là không phục. Nhìn tôi cũng đâu có tệ. Dáng người cũng đâu có kém. Người nước các cô đúng là không câu nệ tiểu tiết. Xe DG đến rồi. Trương đại nhân, mời lên xe. Đến rồi. Cũng tốt, chỉ là thằng ngốc nhà họ Trương cũng đến à? Trời ơi, thằng ngốc nhà họ Trương đến thật rồi. Nó có hiểu mấy thứ này không? Một thằng ngốc cũng xứng tham gia hoạt động thế này. Nước này phong tục cởi mở thật. Tính cách nữ tử cũng phóng khoáng hơn. Ôn Dương, tôi nghĩ mọi người ở đây đều rõ. Chấm Trương Kính Tử vì sao mà ra nông nỗi này. Cô hạ thấp anh ấy như vậy. Chấm không chỉ khiến người ta thấy nhà họ Ôn các cô vong ân phụ nghĩa. Chấm mà còn qua cầu rút ván. Đúng là lang tâm cầu phế. Còn cần cô hỏi à? Cô sợ người khác không biết. Chấm anh trai cô là Phó Tinh cướp vị hôn thê của người khác à? Đúng vậy. Trương Kính Tử năm đó vì cứu Ôn Vũ mới bị đập đầu hóa ngốc. Trương Kính Tử này đúng là tội nghiệp. Đến tay vị hôn thê cũng dùng mạng để bảo vệ. Chấm ai ngờ người đàn bà đó thấy nó thành ngốc. Chấm liền đá nó đi tìm người khác. Chia tay trong hòa bình. Trên tranh ghi là năm Dân Quốc 1937. Dân Quốc là triều đại nào? Cái bình hoa này sao quen thế nhỉ? Không trách thấy quen. Bình hoa trong phòng tôi sao lại ở đây? Chia tay trong hòa bình. Người đã ngốc rồi, sao chia tay trong hòa bình? Lúc đó để hủy hôn. Chấm Ôn Vũ đã nói rõ ràng. Chấm mình tuyệt đối không gả cho một thằng ngốc. A Kính, hôm nay là buổi thưởng ngoạn cổ vật lớn. Các thế gia lớn đều có mặt. Anh không cần mặt, tôi còn cần. Lạc Uyển Uyển, sao anh tôi vừa mắng cô, chấm cô đã như cháu trai thế. Trương ngốc, anh cứ nhìn chằm chằm cái bình này, chấm anh có hiểu gì không? Anh hỏi thừa rồi. Nó biết gì về cổ vật? Tôi biết. Ồ ôi, đúng là đồ ngốc. Nói bừa à? Cái bình này là đồ năm vạn lịch. Đến nay cũng đã 90 năm lịch sử. 90 năm. Thế mà gọi là cổ vật à? Hơn nữa, cái bình này đến nay vẫn chưa tra ra được niên đại.
Anh bảo 5 vạn lịch là 5 vạn lịch à? Hơn nữa 5 vạn lịch. Chấm cách nay đã 1.300 năm lịch sử rồi. Cái gì? 5 vạn lịch cách nay đã 1.300 năm lịch sử. Nước Trần lật đổ nước Vạn lịch, chấm kiến quốc đến nay rõ ràng chưa đầy 100 năm. Chậc, mọi người nhìn này. Nhìn cái bộ dạng ngốc nghếch của Trương Kính Từ kìa. Tô Vĩ, anh nói nữa. Chấm đừng trách tôi không khách khí. Cô tính là cái thá gì? Đồ bỏ đi mà anh, tôi không cần. Chấm lại còn ra oai với tôi à? Bớ. Anh nhìn kỹ đi. Chấm đây là việc em trai anh làm với tôi. Mặc kệ, tôi đưa cô ấy về. Năm đó tôi đúng là mù mắt. Chấm lại thích một người đàn ông như vậy. Cô cút đi, ít ra oai ở đây. Mất mặt. Quân tử động khẩu bất động thủ, huống hồ cô ấy chỉ là một nhược nữ tử. Sao thằng ngốc này lại có khí thế mạnh thế? Cô nương, là ở đây sao? Anh không sao chứ? Anh Kính Từ. Tôi hối hận quá. Hối hận gì? Tôi hối hận vì trước đây mình mù mắt. Chấm lại yêu một người đàn ông như thế. Cô nương kịp thời tỉnh ngộ là tốt rồi. Anh đợi tôi một lát, anh đi đâu? Ông chủ, tôi lấy cái này, nước này không lưu thông bạc nén. Ông chủ, có thể dùng khối ngọc bạch này của tôi đổi lấy bộ y phục này không? Chất lượng này có thể đổi vô số bộ quần áo như thế này. Anh nợ à? Không sao. Cô nương, cô thay bộ đồ khô này đi. Thì ra cô ấy đi mua đồ cho tôi. Cô ấy lấy đâu ra tiền? Mấy ngày gần đây thì hành vi kỳ lạ. Chấm nhưng đầu óc lại rõ ràng, khác hẳn với trước đây. Chẳng lẽ anh ta đang giả ngốc? Anh Kính Từ, chấm anh khỏi rồi phải không? Anh khỏi rồi đúng không? Chỉ là vì có nỗi khổ tâm. Chấm nên phải tiếp tục giả ngốc. Chấm đúng không? Ta tên Trương Kính Từ, nhưng ta là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Được. Trương đại nhân, tôi biết rồi. Cô nương không tin. Tôi tin. Hay tôi đi thay đồ trước đã. Trương đại nhân. Đẹp không? Bộ này hợp với cô nương lắm. Em đẹp không, anh Gương? Trên đời nào có cô gái nào hỏi thẳng đàn ông như vậy? Hay để tôi cài châm cho cô nương nhé. Đẹp. Ôi, mau nhìn kìa, thằng ngốc lại về rồi.
Lạc Văn Văn đúng là ngôi sao lớn, đẹp thật. Cô nhìn Trương Kính Từ kìa, dáng vẻ đoan chính, chẳng giống thằng ngốc tí nào, nói bậy. Ghen tị gì chứ, vẫn là thằng ngốc. Rõ ràng là nó ghen tị với Lạc Huyền Huyền, nói bậy gì đấy, mày nói lại lần nữa xem. Chu Thư, sao nhiều người vây quanh bức tranh này thế? Huyền Huyền, bức họa của Trương Anh là món đồ chính tối nay đấy. Lạc Khoản Châu Anh, hẳn là tên tự của ta. Không trách Thanh Thủy Sơn nghe quen thế. Là ta vẽ năm Đỗ Trạng Nguyên, sao lại lưu lạc đến nước này? Bức tranh này có lai lịch gì không? Bức tranh này giá trị không nhỏ. Là do họa sĩ nước Trần là Trương Nhất vẽ. Trương Nghi 18 tuổi đã Đỗ Trạng Nguyên. Cùng năm đó đã vẽ ra bức Thanh Thủy Sơn này. Tranh của ông ấy nghìn vàng khó tìm. Tối nay có một bức sưu tập tên Thanh Thủy Sơn sẽ được đấu giá. Tôi hy vọng anh có thể mua được nó. Dù tốn bao nhiêu tiền, nhà họ Trương tôi cũng phải có được nó. Chu Thư, tôi muốn mua bức tranh này. Bức tranh này đáng giá cả gia tài. Mà tối nay các khách mời đều sẽ tham gia đấu giá. Lúc đó sẽ được đẩy lên giá nào thì chẳng ai biết. Này, đủ rồi, lúc đó đừng tiếc tiền mà không mua nhé. Phải đấy, ba, bức tranh này không rẻ đâu. A Kim, em cũng muốn bức tranh này. Anh đồng ý. Nước Trần năm 97. Năm nay chẳng phải là nước Trần năm 83 sao? Vậy 14 năm ở giữa đi đâu mất rồi? Cái bình này đến giờ vẫn chưa tra ra được niên đại. Này, anh nói là 5 vạn lịch thì là 5 vạn lịch, huống chi 5 vạn lịch cách đây đã 1.300 năm rồi. Ta đã đến hơn 1.000 năm sau. Anh cứ nhìn chằm chằm bức tranh này, anh đang nhìn gì thế? Bức tranh này là tôi vẽ. Là anh vẽ. Anh không lừa tôi chứ? Tại hạ là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ, không phải thiếu gia của nhà này, anh thực sự là ông ấy. Anh đang nói bậy gì thế hả? Đầu óc anh cũng hỏng rồi. Anh Trương, đừng đùa nữa. Đây là đầu cổ đấy, tôi đúng là điên rồi. Người đàn ông trước mắt sao có thể là vị Trương đại nhân trong lịch sử được? Nơi này và thành Quách của ta không cùng một thời đại. Ta vẫn chưa hiểu rõ tình cảnh hiện tại, nên không thể tỏ ra kỳ lạ nữa, để họ phát hiện ra điều khác thường. Anh đang ngẩn người ra đấy à? Đồ ngốc. Này, quên mất anh bị điên rồi. Tôi đã nói anh còn đối xử với cậu ấy như vậy nữa thì tôi sẽ không khách khí với anh đâu. Đau quá. Từ từ bây giờ, không ai được bắt nạt cậu ấy nữa. Cô Lạc ngầu quá. Bạn trai lực bùng nổ. Trường Thanh Từ, buông ra, thôi nào, một buổi thưởng họa tử tế. Chỉ thấy các người ầm ĩ ở đây. Thằng ngốc này cũng biết lừa phỉnh đấy nhỉ, sao trông thông minh hơn trước thế? Chị, có phải bệnh tình của nó thuyên giảm rồi không? Không thể nào. Bác sĩ nói nó không có khả năng hồi phục. Những người này quá đáng thật. Ta không thể lộ thân phận của mình, nhưng cũng không thể để cô Lạc mất mặt. Ta phải nghĩ cách để cô ấy tỏa sáng một phen. Cô nương, có phải cô thích bức tranh này không? Tôi muốn mua nó. Lời nó nói là giả đấy. Đừng mua. Này, mọi người nghe thằng ngốc nói gì kìa. Này, không nói hôm nay có bao nhiêu danh gia ở đây, đến cả đại sư quốc họa Tề lão cũng ở đây. Nó dám nói bức này là giả. Bởi vì bức tranh này là tôi vẽ. Thật sự là anh vẽ sao? Ha, đầu óc tôi đúng là hỏng mất rồi, lại đi hỏi một thằng ngốc để xác nhận bức tranh này là tôi vẽ. Bức tranh cô thích, tôi ngày ngày ở nhà vẽ cho cô, còn cái bình hoa kia cũng chẳng phải đâu có giá trị gì. Chỉ có mấy người này mới coi nó như báu vật. Anh ấy đang bênh vực tôi. Bệnh tình của anh Kính Từ chắc chắn đã thuyên giảm. Nếu không thì anh ấy không thể nói ra những lời rõ ràng mạch lạc này, cũng sẽ không bênh vực tôi. Đồ cổ này là nó vẽ, còn cái bình kia nó bảo là giả đấy. Cô Lạc, cô biết bệnh tình của Kính Từ thì không nên đưa nó đến những nơi thế này, để nó làm mất mặt nhà họ Trương. Cô làm vậy là giúp nhà họ Trương hay hại nhà họ Trương đây? Phải đấy. Lạc Hoa, cô mau đưa thằng ngốc này về nhà đi. Hoa, mau đưa nó đi. Tôi và cô ấy xuất hiện ở đâu, liên quan gì đến các người? Còn nữa, ba, ông bớt ra vẻ ra lệnh đi. Tôi không nợ ông gì cả. Chuyện tôi thích ông hồi đó, chuyện cũ dích bao nhiêu năm rồi. Ông cũng dám mang ra nói. Lạc Hoa, cô làm sao thế? Điếc à? Còn các người sau này bớt nói, tôi thích bà.
Bà cô ơi, sao tôi có thể thích thứ đó được? Tôi và Hòa Lân về nhà. Phúc Tình, cô nương của anh. Phần còn lại để tôi lo. A Kim, anh đừng giận, buổi thưởng họa là quan trọng nhất. Thôi nào, Huyền Huyền mau đưa kính từ về đi. Không thì buổi thưởng họa không tiếp tục được. Nếu các người không tin, hãy đưa bút mực cho tôi. Chỉ cơ, anh muốn vẽ ngay tại đây. Lấy bút mực. Mời mọi người xem. Chị, bây giờ nó đã vẽ ra rồi. Ta, cô còn tin được à? Nó không lừa cô sao? Anh là Trương Âm. Sao nó có thể là Trương Anh được? Ông không phải lẫn rồi chứ? Này, Tề lão là đại sư quốc họa nổi tiếng trong nước, là tiền bối của mọi người. Anh khách khí quá, ông ấy đã nói Trương Kính Từ là Trương Anh rồi, đây không phải lẫn thì là gì hả a vị? Tề lão không phải người anh có thể tùy tiện đánh giá đâu, rõ ràng là ông ấy nói đây là một tác phẩm thượng hạng. Nét bút lưu loát, phong cách vẽ chín mùi, có chiều sâu, rất giống với phong cách của Trương Âm. Xin hỏi anh theo học ai? Anh Kính Từ từ nhỏ đã học quốc họa, nhưng chỉ là sở thích thôi, chưa đến mức được Tề lão khen ngợi như vậy. Tại hạ từ nhỏ đã thích phong cách vẽ của Trương Anh, nên từ trước đến nay cố tình bắt chước, học được tinh túy của ông ấy đến 9, 10 phần. Bức tranh kia là của tôi, không phải là bút đích thật của Trương Anh. Hai bức tranh quả thực giống hệt nhau. Người trước mắt này còn có phải là anh Kính Từ không? Vậy bức kia là giả rồi. Sao có thể? Anh triển lãm phải đấy. Sao có thể được? Chị, bây giờ nó thực sự vẽ ra rồi. Kính Từ, bệnh của anh khỏi rồi à? Làm quá rồi. Quả nhiên sẽ bị phát hiện. Anh Kính Từ của tôi gần đây quả thực có thuyên giảm. Tuy bây giờ không thể xác định Trương Kính Từ trước mắt có còn là anh Kính Từ tôi biết hay không, nhưng dù thế nào cũng không thể để lộ sơ hở. Xin lỗi, Kính Từ, năm đó tôi bây giờ nó không ngốc như vậy nữa. Anh vội vàng xin lỗi rồi. Anh nói chuyện với chị dâu tôi tử tế chút, không thì coi chừng tôi đánh anh. Tôi đã nói, sẽ không có ai trước mặt tôi bắt nạt cậu ấy. Anh gì mà anh? Mọi người cũng đã thấy rồi, anh Kính Từ quả thực đã từng bị bệnh. Dù bây giờ vẫn chưa hoàn toàn khỏi hẳn, nhưng tôi tin nó sẽ tốt lên. Bức tranh này chính là minh chứng tốt nhất. Chúc mừng anh, Kính Từ, bệnh tình của anh đã thuyên giảm. Chuyện năm đó, tôi xin lỗi anh. Xin lỗi. Tôi không thể chấp nhận. Tôi không thể thay một Trương Kính Từ khác chấp nhận lời xin lỗi này. Không sao. Anh không chấp nhận, tôi cũng hiểu. Cô nương, tôi đã nói, xin hãy gọi tôi là Trương Kính Từ. Sao anh ấy cứ nhìn chằm chằm Lạc Huyền Huyền thế? Cô nương, chúng ta về nhà thôi, anh Kính Từ. Tôi muốn mua bức tranh này. Chúng ta về nhà. Tôi vẽ cho cô. Sao anh ấy lại vội vàng muốn tôi đi thế nhỉ? Chúng ta về nhà. Anh Gương, anh nhìn kìa, tuyết rơi rồi, tuyết rơi rồi, trận tuyết đầu mùa năm nay. Đi, chúng ta về nhà thôi. Cô nương, hãy phái người họ không quen đi mua bức tranh đó đi. Không phải nói về nhà vẽ cho tôi sao? Bức tranh trên tường là thật, nhưng vì họ quá đáng, nên tôi cố tình diễn một màn kịch để chứng minh nó là giả, hầu cho cô nương hả giận. Tốt gì mà tốt? Cảm giác có người chống lưng cho mình thật tốt, tôi rất thích.
Cô nương, sau này nói chuyện xin hãy kiềm chế một chút. Cô nương, tôi còn có chuyện muốn nhờ cô. Cô nương, lát nữa khi mua bức tranh đó, xin hãy mua với giá gốc ban đầu. Tôi không muốn vì hành động này của mình mà làm thiệt hại lợi ích của người bán. Anh cũng thật chính trực đấy. Vậy sao anh lại đưa tôi đi thưởng họa, lại không cho tôi mua bức tranh đó, mà lại tìm người lại đi mua? Dù là giả, nhưng với tính cách của chị em nhà họ Ôn, chắc chắn sẽ không để cô được như ý. Vẫn sẽ cố tình tham gia. Như vậy không có lợi. Không ngờ anh ấy thông minh như vậy. Anh vừa không muốn làm hại lợi ích của người bán, lại không muốn tôi bị thiệt. Được, tôi đồng ý với anh. Nhưng tôi còn một thắc mắc. Thắc mắc gì? Rốt cuộc anh là ai? Tôi quen Trương Kính từ mấy chục năm. Kỹ thuật vẽ của anh ấy chưa đến mức giả mạo được. Cũng không thông minh đến mức có thể dùng lo như vậy để vào mặt họ. Huống chi anh ấy ngốc nghếch 3 năm. Không phải bảo khỏi là khỏi ngay được. Anh luôn tự xưng là hộ bộ thị lang. Trương Kính từ gần đây nói chuyện cũng văn vào hơn. Lúc đầu tôi tưởng anh đùa, nên cũng chơi cùng anh. Nhưng bây giờ nhìn lại, mọi chuyện không đơn giản. Tuy mới đến thế giới này cần cẩn thận từng chuyện, nhưng cô nương trước mắt này tâm địa lương thiện, lại luôn bảo vệ thiếu gia nhà họ Trương, nên không cần lừa cô ấy. Tại hạ quả thực là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Là cô nương tự mình không tin. Trời ơi, rốt cuộc là tại sao? Sao có lúc anh trông như khỏi bệnh rồi, có lúc hành vi cử chỉ lại vẫn ngốc nghếch như vậy? Chẳng lẽ bắt tôi tin anh là người xưa xuyên không sang? Tôi là người vô thần đấy nhé. Cô nương, tôi là người cổ. Xin hỏi cô là, người đàn ông bên cạnh cô là tình mới của cô à? Cô nương, tay đừng để lung tung, chúng ta đi nhanh thôi. Tôi đang trong thời kỳ thăng tiến sự nghiệp, không thể để họ phát hiện tôi yêu đương được. Yêu đương? Cô nương. Yêu đương là gì? Anh đến cả yêu đương cũng không biết à? Xem ra anh chỉ nhớ mình biết gì thôi. Vẫn ngốc nghếch như cũ. Nhưng không sao. Tôi sẵn lòng diễn kịch cùng anh mãi. Đây không phải Trương đại nhân và nha hoàn của ngài ấy về rồi sao? Phải đấy, cũng làm khổ cô Lạc nhỏ bé phải chờ ở đây lâu nhỉ. Ai thèm đợi các người chứ? Khoan đã, tiểu gia không phải là tiểu tứ. Không phải tiểu tứ, sao cậu lại đợi lâu như vậy ở nhà người ta? Này, anh Kính Từ, anh về nghỉ sớm đi. Ngày mai tôi lại đến tìm anh. Đây, cứ nhìn mãi, em thích anh ấy à? Anh nói gì thế? Huyền Huyền, em thích anh ấy rồi đúng không? Tôi đã nói, không ai có thể trước mặt tôi bắt nạt cậu ấy. Cũng không phải là không được. Anh ấy có thể như một người đàn ông bảo vệ tôi, cũng có thể trước mặt bao người trừng trị kẻ bắt nạt tôi. Lại còn cho tôi nở mày nở mặt, thậm chí không cho Ôn Vũ chút mặt mũi nào. Chủ yếu là còn đẹp trai như vậy. Yêu đương với người đàn ông như vậy có gì không tốt chứ? Cô điên rồi, Lạc lão bản, cô thích anh ấy từ khi nào thế? Hôm nay, có lẽ là tiếng sét ái tình. Cái gì mà tiếng sét ái tình? Cô và anh ấy quen nhau mấy chục năm rồi, nhưng Thanh Minh à? Tôi thích là con người hôm nay đã bảo vệ tôi. Nó chỉ là thằng ngốc. Mẹ nó sẽ không đồng ý đâu. Này, cô nghe thấy không? Cốt đừng có sủa ở đây, gâu gâu gâu. Đó là thằng ngốc. Bình thường coi như hàng xóm, chăm sóc nó cũng đành, nhưng phụ nữ không yêu, cô đừng có hốt xác nhé. Đánh chết anh. Trương Hùng Thứ đánh vừa hay, anh lại đánh. Ngoan, đừng có sủa ở đây nữa. Tôi có quản hay không? Tôi giết anh, động vào quần áo tôi này.
Anh tránh ra, tránh ra. Chị cũng đánh. Đây là năm 2024. Ta không thể về nước Trần được nữa, không. Ta đã có thể đến đây, thì nhất định có cách trở về. Tại sao ta lại ở thời đại này? Chẳng lẽ là định luật? Giấy tốt và chữ viết ngay ngắn như vậy. Nhưng kỹ thuật in ấn này của ta đã đến mức thuần thục. Ta hy vọng trên thế giới có một người khác thay thế ta. Đây là do thiếu gia nhà họ Trương viết sao? Sẽ viết ra chữ như vậy. Vậy sao thiếu gia nhà họ Trương lại là thằng ngốc? Chẳng lẽ mấy năm nay nó đều giả ngốc? Quay lại tìm thiếu gia nhà họ Trương, sẽ tìm được cách trở về nước Trần. Thiếu gia, tối muộn thế này ngài không thể chạy đi đâu được nữa. Muộn thế này, họ sẽ không để ta đi đâu. Đợi trời sáng rồi đi. Anh Kim Tử. Lần sau anh vào có thể gõ cửa được không? Anh còn mong nó gõ cửa à? Nó chỉ mong được nhìn trộm em thôi. Còn gì nữa? Anh đúng là lấy bụng tiểu nhân đau lòng quân tử. Hôm nay các người tìm tôi sớm thế làm gì? Tôi phải về đoàn quay phim rồi. Hôm nay để Thanh Minh chơi với anh nhé. Sao anh còn mặc bộ này thế? Anh thích lắm à? Thích thì để Thanh Minh mua thêm vài bộ cho anh. Cô cứ coi nó như trâu mà sai. Đừng có ngại lắm. Này, tôi còn đang ở đây này. Nếu anh dám nói, gật đầu nữa. Mắt anh không sao chứ? Không sao, là. Anh có thể dạy tôi không? Chuyện gì? Kể cho tôi nghe về thế giới này. Thì ra trái đất hình tròn. Vậy thiết trời tròn đất vuông không chính xác rồi. Nhưng thời đại này thực sự phồn hoa. Anh Cường Tử, tôi về lấy chìa khóa xe trước rồi đi mua vài bộ quần áo mới cho anh. Không có kẹo hồ lô. Này, tôi tính ra. Phải đấy. Tôi phải đi tìm thiếu gia nhà họ Trương. Không thể mang theo Thanh Minh. Biển người mênh mông, tìm một người như mò kim đáy bể. Chà, đẹp trai quá. Trang phục của anh ấy thật tuyệt, tóc này thật mượt. Chẳng giống tóc giả của anh tí nào. Anh trai trẻ này, tóc của anh làm ở đâu thế? Cô ấy làm ở nhà tôi. Anh đẹp trai, có muốn làm thêm không? Làm thêm. Xin lỗi, tại hạ đang vội tìm người, đừng mà. Anh đẹp trai, đừng bỏ qua tiền chứ. Các cô nhìn xem, khí chất này có giống không? Như tiên tử bước ra từ tranh vẽ, thật ôn nhu nhã nhặn. Không dám tưởng tượng làm bạn gái anh ấy sướng thế nào. Kẹo hổ lô này tôi muốn ăn. Không có tiền. Anh đẹp trai, 500 tệ được không? Ông chủ, tại hạ nguyện hầu hạ ngài. Mọi người ơi, anh chàng đẹp trai này làm tóc ở tiệm tôi đấy. Mọi người nếu thích, hãy ghé tiệm tôi một chuyến. Yên tâm, anh đẹp trai, tôi sẽ làm cho anh một kiểu tóc thật ấn tượng. Cảm ơn ông chủ. Vậy tôi nên làm gì? Trang điểm xong thì anh ra cổng khu du lịch dạo chơi. Ai muốn chụp ảnh với anh thì anh đưa cho họ một tờ rơi. Tóc này đều là của anh à? Thân thể tóc ra, nhận từ cha mẹ, không dám làm tổn thương. Là khởi đầu của chữ hiếu. Anh như vậy, cũng coi là người đam mê văn hóa Hàn rồi.
Ông chủ, hôm nay anh kiếm bộ rồi. Này, tìm được người chưa? Xin lỗi, thiếu gia Lạc, không tìm thấy anh Trương. Của tôi. Tôi sẽ bị chị tôi đánh thành đầu heo mất, thiếu gia. Vậy bây giờ làm sao? Diễn viên đâu? Sao diễn viên chưa đến? Người gì mất tích? Tôi về ngay đây. Trương Tinh Chỉ. Phù hợp. Cô nương, sao cô lại ở đây? Sao anh lại chạy lung tung thế hả? Có biết tôi lo cho anh không? Tôi vừa có chút việc. Anh đẹp trai, cô ấy là bạn gái anh à? Tôi đang trong thời kỳ thăng tiến, không thể để họ phát hiện tôi yêu đương được. Này, yêu đương là gì? Yêu đương là hai người yêu nhau. Họ ở bên nhau như bạn trai bạn gái, chưa cưới là vị hôn thê, cưới rồi thì thành vợ. Nói với anh nhiều thế cũng vô ích, dù sao anh cũng không nhớ nổi. Ở đây các cô gái đã đính ước thì gọi là bạn gái. Không phải. Anh ấy có bạn gái rồi, đã có chủ. Thì ra có bạn gái rồi. Bạn trai cô đẹp trai thật. Này, cô nương, sao cô lại nói bậy? Sao nào, ngại à? Cô nương, tôi không được sao? Không được sao? Trời ơi, thôi được rồi, không chọc anh nữa. Hôm nay anh lại chạy đi đâu thế? Tôi có việc riêng phải xử lý. Có chuyện gì mà em trai tôi không giúp được anh? Anh có biết tôi lo cho anh lắm không? Xin lỗi, lần sau tôi nhất định chú ý. Trời ơi, thôi bỏ đi, cũng không trách anh được về nhà thôi. Này, khoan đã. Tôi chưa thể về được. Tôi phải trả quần áo lại cho chủ tiệm. Hôm nay anh làm gì mà quần áo thế này? Còn cái kiếm này nữa, làm thêm ở đâu ra? Anh Kính Tử, anh có thể mua kiếm à? Cô nương còn muốn xem không? Anh Kính Tử, tôi làm sao, cô nương? Đẹp quá. Sau này không được múa cho người khác xem. Anh Kính Tử, anh vào trước đi. Tôi nghe điện thoại đã. Xin lỗi anh đẹp trai nhé, bộ quần áo của anh ban ngày bị một vị khách làm đổ cà phê mất rồi. Này, nếu anh không ngại, thì mặc tạm quần áo của con trai tôi. Không sao, chúng ta vào thôi. Biển người mênh mông. Trong thời gian ngắn chắc chắn không tìm được thiếu gia nhà họ Trương. Mà ta để tóc dài như vậy, không hợp với nơi này. Thân thể tóc ra. Nhận từ cha mẹ. Ông chủ, ông có thể cắt tóc cho tôi không? Chà, anh đẹp trai, đây là tiền công hôm nay đấy. Về sớm nghỉ ngơi đi.
Thôi, đừng buồn nữa. Trời ơi, Từ Tiêu Tiêu, cô yêu đương nhiều lần quá rồi. Tôi thực sự không biết an ủi cô nữa. Về nhà rồi nói tiếp nhé à, bye bye. Sao anh lại mặc đồ hồng thế? Bận rồi thì phải nhập gia tùy tục chứ. Lại nói mấy câu kỳ lạ. Còn mặc đồ hồng nữa. Đồ hồng thì sao nào? Đồ hồng dễ thương mà. Cô nương, đừng vậy mà. Cái kẹo hổ lô này cô mua cho ai đấy? Mua cho cô không đúng à? Anh lấy đâu ra tiền? Chẳng lẽ anh làm thêm ở đây chỉ để mua kẹo hổ lô cho tôi à? Phải, tôi không có tiền. Người đàn ông này vì mấy đồng kẹo hổ lô mà chịu bỏ thời gian làm thêm ở đây. Tuy anh ấy vẫn còn ngốc nghếch, nhưng đối xử với người ta lại đủ chân thành. Để người thừa kế nhà họ Trương mua kẹo hổ lô cho tôi, đúng là vinh hạnh quá. Ừ, đúng rồi. Thế bộ đồ hôm qua anh mua bằng tiền đâu ra vậy? Bộ đồ đó tôi đổi bằng mấy thứ không đáng giá thôi. Chúng ta về nhà thôi. Thừa nhận đi, Lạc Uyển Uyển. Cô đã thích anh ấy rồi. Sao lại ở nhà? Sao tôi không thể ở nhà? Cô không biết Ôn Vũ đến nhà họ Trương à? Tôi không biết mà. Tôi đưa Trương Kính Từ đến cửa rồi về ngay. Người đàn bà đó xuất hiện là chẳng có chuyện tốt lành gì đâu. Chúng ta mau ra ngoài thôi. Dì Trương, cháu và Dương Dương không làm phiền dì nghỉ ngơi nữa ạ. Được, cháu đi từ từ nhé. Cô đến đây làm gì? Liên quan gì đến anh? Cáo mượn oai hùng, chẳng có ý tốt đâu. Thằng nhóc Tô Đa Quần nói chuyện tử tế cho tao Dương Dương. Hôm nay chúng ta không phải đến để cãi nhau. Bá mẫu họ Trương, họ đến làm gì vậy? Tôi đến để xin lỗi Kính Từ về chuyện 3 năm trước. Đã lâu thế rồi, sao tự nhiên hắn lại nhớ đến chuyện xin lỗi thế? Có lẽ là thấy có lợi thì làm thôi. Anh Kính Từ bây giờ có thể tự lo. Suy nghĩ lọt cũng rõ ràng. Ngoài hơi kỳ quặc ra, thì cũng chẳng khác người bình thường là mấy. Chắc Ôn Vũ hối hận rồi. Bám mẫu họ Trương, năm đó cô ta đối xử với anh Kính Từ thế nào? Sao dì còn cho cô ta vào cửa? Năm đó dì cũng từng giận, dì cũng từng oán, nhưng sau dần cũng hiểu ra. Dù sao cũng chẳng có người phụ nữ nào lại muốn gửi gắm cả đời mình cho một kẻ ngốc cả. Thôi, không nói nữa. Chị, em không phải nhất thiết phải đến nhà họ Trương xin lỗi đâu. Sao? Em thấy Phó gia so với Trương gia thế nào? Trương gia ở Đế Đô một mình một ngựa. So với các gia tộc lớn khác thì đúng là vượt xa. Đây là lý do tại sao em khó chịu với Trương Kính Tư hay chế nhạo hắn. Cô nói xem, hắn một thằng ngốc, dựa vào đâu mà có nhiều tài hoa như vậy, đúng không? Trời thật bất công. Nhưng Dương Dương bây giờ đã khỏi rồi, còn có thể vẽ ra được tác phẩm của đại sư Tề. Trên đời này có người phụ nữ nào không khao khát đàn ông giàu có hơn, tài giỏi hơn chứ? Chị định làm hòa với Trương Kính Từ à? Thế cha thì sao? Văn Cúc lại dám lén chạy đến nhà họ Trương, thấy Trương Kính Tuấn tốt hơn, thế mà lại làm hòa với hắn. A Kim, anh hiểu lầm em rồi. Trương Kính Từ khỏi rồi, hắn chắc chắn sẽ không bỏ qua cho em đâu. Em sợ hắn liên lụy đến nhà họ Ôn nên mới đến xin lỗi. Anh biết đấy, chúng ta không đấu lại nhà họ Trương trước khi chưa chiếm được Trương Kiến Từ. Phải giữ chặt Phó Tấn trước đã. A Kim, nhưng em rất vui vì anh ghen đấy. Em vì em, cô rõ hơn ai hết. Nếu không phải ông nội tôi ép buộc, thì tôi có thể cưới cô à? Bây giờ việc hợp tác Phó Ôn sắp đến, phía cô lại xảy ra vấn đề gì, thì tự chịu hậu quả.
Đi nghi xương Kính Từ, cô đừng có mơ. Tôi không muốn Trương Kính Từ. Thế còn anh, có nhớ Lạc Huyền Huyền không? Tôi cảnh cáo cô, đừng có đoán mò tâm tư. Anh Kính Từ, em có thể nói chuyện với anh một lát được không? Cô vào cũng vào rồi, còn hỏi tôi làm gì? Chẳng phải em tôn trọng anh sao? Sắc mặt anh sao tệ thế? Bị ống à? Hừ hừ. Cô nương, sắc mặt cô sao tái nhợt thế? Trên trán còn nhiều mồ hôi nữa. Mạng sống của cô nương là quan trọng nhất. Cô đứng dậy trước đi. Có gì đâu, chẳng phải đã từng đè lên rồi sao? Cô đơn và mê man. Hơn nữa, anh Kính Từ gần đây sao lại trở nên ngốc nghếch thế? Cô nương nghe lời, đứng dậy rồi nói, vết thương chồng chất thành từng cành vội vã. Cô nương, cô bị thương rồi. Cô nương, phi lễ chớ nhìn, giờ này rồi cô còn câu nệ chuyện này à? Đi, tôi đưa cô đến bệnh viện. Cô nương. Lúc này trời trở lạnh, vẫn nên giữ gìn sức khỏe nhiều hơn. Mẹ muốn đi du ngoạn xa. Sao tự nhiên lại có ý nghĩ này? Con muốn đi xem những nỗi khổ của nhân gian trong sách, mà là người nhân ái, lo lắng cho thiên hạ. Đáng lẽ nên ra ngoài gặp thiên hạ, gặp chúng sinh, gặp chính mình. Chỉ có như vậy, sau khi thi đỗ công danh, mới có thể trở thành một vị quan tốt. Ai biết chồng lại không còn tính khí. Chúng tôi là dân thường còn đường sống nào nữa. Bà già, bà khóc cái gì? Tôi thực sự chết rồi. Trên người bị băng chém nhiều nhát. Ông già, năm nay mùa màng lại chẳng tốt rồi. Cốt, năm nào chẳng thế. Bón hai. Chúc mừng anh, đỗ trạng nguyên rồi. Nhớ rằng sau khi nhập sĩ nhất định phải lấy mình làm gương. Làm quan thanh liêm. Nhất định phải làm quan vì dân. Làm quan tốt. Trần cô đang đợi anh. Bách tính cũng đang đợi anh. Anh đi đâu thế? Anh mau về nhà đi. Anh Kính Từ, anh tỉnh rồi à? Bác sĩ nói vết thương trên người anh là vết dao. Nhìn qua chắc cũng phải 2 ngày rồi. 2 ngày nay sao anh cứ chịu đựng một mình mà không nói với em? Cô nương, đều tại tôi. Là tôi không cẩn thận, không phát hiện ra cô bị thương. Hồ Đại Hải, đừng căng thẳng. Vết thương sâu thế này sao có thể vô sự được? Rốt cuộc là ai đã làm anh bị thương? Tôi nhất định phải tìm ra cô ta. Tôi phải báo thù cho anh. Mối thù này cô báo không được đâu. Mẹ vẫn đang đợi tôi về nhà. Tôi phải nhanh chóng tìm cách trở về. Ý anh là anh biết ai làm. Chuyện này tôi tự giải quyết. Cô là, tôi thầy anh Giang kiểm tra xem cô ấy là ai. Đây là bác sĩ Tống, cô ấy sẽ kiểm tra cho anh nhé. Bác sĩ Tống, bây giờ cô ấy thế nào? Cô là, tình trạng ngốc nghếch trước đây của anh Trương so với trước quả thực có chuyển biến tốt. Suy nghĩ lọt cũng rõ ràng hơn, không khác gì người bình thường. Nhưng cái tốt này lại rất kỳ lạ. Tôi nghi ngờ anh ấy bị mắc chứng hoang tưởng nghiêm trọng. Chứng hoang tưởng, không trách gần đây anh ấy cứ nói mình là hộ bộ thị lang. Thì ra là bị hoang tưởng. Thế bệnh bây giờ của anh ấy với bệnh trước đây, bệnh nào nặng hơn? Cô Lạc, bệnh về tinh thần nghiêm trọng hơn một chút. Tình trạng ngốc nghếch của anh Trương tuy đã hồi phục phần nào, nhưng chứng hoang tưởng lại nặng hơn. Anh ấy có một hệ thống thế giới quan riêng, tương đương như trên thế giới còn có một người anh ấy khác. Anh Kính Từ, anh đang nghĩ gì thế? Em muốn gả. Em còn nhiều việc chưa làm. Nhiều việc, anh ấy nói là cái nhà trong ảo tưởng đó à? Được, dù em muốn làm gì, Vãn Vãn cũng sẽ đồng hành cùng anh. Hay là hôm nay ngủ sớm đi.
Em đợi anh ngủ rồi em mới về, cô còn coi tôi như trẻ con mà dỗ à? Đây là lần đầu tiên được phụ nữ quan tâm thế này, anh Kính Tử mới không phải trẻ con đâu. Trong lòng em, anh là một người đàn ông đỉnh thiên lập địa. Anh sẽ bảo vệ em, như trong buổi giám định đã bảo vệ em toàn vẹn ấy. Thế anh Kính Tử, anh đừng tha thứ cho Ôn Vũ được không? Đừng nhớ đến cô ta nữa. Anh hãy nhìn em nhiều hơn. Em cũng là một cô gái rất tốt. Cô nương, tôi sẽ không tha thứ cho Ôn Vũ đâu. Cũng không có tư cách tha thứ cho cô ta. Thế anh Kính Tử, chúng ta ở bên nhau đi. Cô nương, tôi phế rồi. Cô đừng vội. Cô nghĩ lại đi, tôi có thể chờ. Chúc ngủ ngon, Trương đại nhân của em. Cô nương, tôi không phải là Trương Kính Tử mà cô thích. Sao anh chưa ngủ thế? Gần đây cô đi với Trương Kính Tử hơi thân quá rồi. Thì sao? Tuy hai đứa lớn lên cùng nhau từ nhỏ, nhưng bây giờ tình trạng của nó thế nào con không phải không rõ. Ai cũng được, chỉ riêng nó là không được. Con biết rồi, mẹ, con sẽ có chừng mực. Thế được rồi, còn một chuyện nữa. Trời ơi, việc kinh doanh ở nước ngoài của nhà họ Trương bị tổn thất nặng nề. Tin tức này bây giờ vẫn chưa truyền về trong nước. Bá mẫu họ Trương đang hết sức giấu giếm các gia tộc lớn. Nhưng đây không phải là kế sách lâu dài. Lỡ như tin này truyền về trong nước, nhà họ Trương chính là cá nằm trên thớt. Sao lại thế được? Trời ơi, cây cao đón gió. Thêm vào đó nhà họ không có người thừa kế nên bị bắt nạt. Nhưng anh Kính Tử chẳng phải là người thừa kế nhà họ Trương sao? Người thừa kế có ích mới gọi là người thừa kế, kẻ ngốc thì không tính. Sao con chưa ngủ thế? Thì cô biết cách để giành lại Trương kế từ không? Phu quân hôm nay đối xử với em thế nào cô cũng thấy rồi đấy, cười hắn. Em chẳng được gì cả. Nhưng Trương Kính Tử thì khác. Năm đó hắn yêu em nhiều thế, thậm chí có thể vì em mà chết. Cưới hắn, em có tự tin nắm thóp được hắn, chị. Nhưng Trương kế tư sẽ không tha thứ cho việc bị bỏ rơi năm đó đâu. Thế thì sinh mễ nấu thành cơm chín là xong. Cô muốn lên giường với hắn. Trương Kính Tử là người đàn ông có trách nhiệm rất nặng. Dù hắn không tha thứ cho em, hắn cũng sẽ chịu trách nhiệm với em. Chuyện này giao cho em làm. Cho hắn uống chút thuốc. Cha biết sẽ giết chị đấy. Đợi tối mai em có được Trương Kính Tử, ai còn thèm để ý đến hắn nữa. Làm gì thế? Đây là công ty mới, công ty tụ bảo đấy. Muốn em đóng vai nữ chính, Trương đại nhân. Trương đại nhân này là Trương Anh, nhân vật lịch sử. Nhưng Trương Nhân không phải tên thật của ông ấy. Vì lịch sử quá xa xưa nên cha không ra tên thật rồi. Chỉ biết ông ấy từ nhỏ đã tài hoa, thơ từ phú xuất sắc. 18 tuổi đã đỗ trạng nguyên. Sau đó con đường quan lộ thăng tiến như diều gặp gió, lên đến hộ bộ thị lang, chỉ tiếc là mệnh quá ngắn. 24 tuổi đã bị kẻ gian hãm hại, chết dưới lưỡi dao. Bức họa này giá trị không nhỏ, là do họa sĩ nước Trần là Trương Nhất vẽ. Trương 18 tuổi đã đỗ trạng nguyên. Thì ra là cùng một người. Những hành động gần đây của Trương Kính Tử rất giống với Trương Anh trong lịch sử. Chẳng lẽ nguyên mẫu ảo tưởng của Trương Kính Tử chính là Trương Âm? Về nhà hỏi anh ấy xem. Đúng rồi, ông ấy còn là một vị quan thanh liêm, cả đời chính trực thanh liêm. Công ty thấy nhân vật này chính phái, có thể hút fan, nên công ty muốn ký mới để dưỡng. Nhưng người mới với người mới, công ty sợ không có lượng, nên muốn em đóng nữ chính dẫn dắt họ. Muốn em nuôi bọn họ à? Bình thường chắc chắn em không đồng ý. Thế ý em là vì là Trương đại nhân nên đương nhiên là được rồi.
Dục gì chứ, tôi chẳng phải vừa đến nhà họ Trương sao? Phu nhân, tin tức ở nước ngoài sớm muộn cũng không giấu được. Một khi tin này truyền về trong nước, nhà ta chính là cừu non đợi làm thịt. Anh bảo người đi giải quyết, trong nước có tôi quản. Dì Trương, Kính Từ đâu rồi? Lục Tử Thành, cháu lâu rồi không đến nhà chơi nhỉ? Vâng, dì Trương, chẳng phải cháu bận việc kinh doanh của gia đình, không có thời gian đến sao? Cháu và Kính Tư là anh em bao năm rồi, hôm nay cố ý đến thăm nó. Đã là anh em của thiếu gia nhà họ Trương thì hắn chắc biết thiếu gia nhà họ Trương thường thích gì nhất. Thích đi đâu? Biết đâu tôi có thể tìm ra manh mối. Kính Tử, cùng ra ngoài chơi đi. Không được, mẹ. Con có thể đi cùng cô ấy ra ngoài không? Cảnh Từ, con gọi ta là gì? Tối nay anh phải đưa người về nhà an toàn cho tôi đấy. Nếu có sơ suất gì, tôi sẽ kiếm chuyện với anh, bá mẫu yên tâm, đảm bảo đưa về tận nhà an toàn. Lão Lý, ông nghe thấy không? Cô ấy gọi tôi là mẹ, tôi nghe thấy rồi, 3 năm rồi, nó chưa từng gọi tôi là mẹ. Bệnh tình của nó có phải đã chuyển biến tốt rồi không? Bệnh của thiếu gia nhất định là đã chuyển biến tốt rồi. Lục công tử Thành, tôi có một câu hỏi muốn hỏi anh. Trước đây tôi có chỗ nào đặc biệt thích đi không? Có chứ. Tôi đến chính là để đưa anh đến chỗ đó chơi đây. Đây chính là chỗ trước đây anh thích ở nhất. Chỗ này trông không giống chỗ có manh mối. Đúng hơn là khách sạn. Tuân Trạch, anh ngồi đây một lát, đợi tôi quay lại. Vừa uống thuốc xong, anh đợi một lát rồi vào. Cảm ơn Lục thiếu, sau này tôi nhất định sẽ không bạc đãi anh. Đừng nói tôi giúp anh, Cửu Thành, không thì cha đánh chết tôi mất. Sao tự nhiên nóng thế này? Chị, sao chị lại ở đây? Cảm ơn Vãn Vãn nhé. Cô đoán xem hoa này ai tặng? Ai tặng? Đẹp thật, khó tin. Cô ta muốn tối nay mời anh ăn tối. Nhàm quá. Cô nói xem, cô ta vừa đính hôn xong đã hẹn anh, cô ta có ý gì? Cảm giác chênh lệch. Cảm giác chênh lệch gì? Tôi làm chó săn cho cô ta bao nhiêu năm, tự nhiên không liếm nữa. Trong lòng cô ta có cảm giác chênh lệch. Tôi đoán cô ta hẹn tôi chắc cũng để giữ chân tôi thôi. Đúng là thằng đểu thật. À, Simpson à. Cô nương, xin hãy tự trọng. Trước đây khi chúng ta ở bên nhau, anh ngày nào cũng dính lấy em. Cô ấy còn chê tôi mặc nhiều quần áo cơ. Bây giờ anh như thế này, là vẫn không chịu tha thứ cho em sao? Cô đã cho tôi uống thuốc gì? Cảnh Từ, năm đó là lỗi của em. Em thấy anh trở nên như thế, em không dám đánh cược cả quãng đời còn lại của mình. Em chỉ là một người bình thường. Tôi khuyên cô đừng hại tôi. Nên nhân phi thánh hiền, thục năng vô quá. Khu su biệt ly vẫn là bản tính của con người. Trước đây tôi có thể hiểu được hành vi này của cô, nhưng bây giờ tôi chỉ thấy cô cho tôi uống thuốc gì? Đưa thuốc giải cho tôi. Em chính là thuốc giải của anh. Lần này đừng đi. Em cần anh cũng cần em, phải không? Trương Tử Phong, anh làm gì thế? Trương Kính Từ, anh thà làm tổn thương chính mình cũng không chịu chạm vào em. Tôi với nữ khinh vi ý bất hòa, tôi tam thư lục phế, tôi bát đại kiệu, tôi phụ mẫu trình hôn. Cô tâm tư ác độc, không phải là nơi tâm hướng tới của tại hạ là Lạc Huyền Huyền sao? Đến cả anh cũng thích Lạc Huyền Huyền. Cô là người đầu tiên khiến tại hạ sinh lòng chán ghét.
Sao thế? Sếp, hôm nay tan làm sớm, anh về nghỉ ngơi đi. Thứ năm chúng ta có phải đi Thanh Thành không? Đúng vậy, chính là vào đoàn của Trương đó. Vết thương ở bụng lại rách ra rồi. Anh là người bận rộn, tìm tôi làm gì, ngoài trời đang mưa. Tôi đưa cô về nhé. Giữa chúng ta có thân đến mức cần anh đến đưa ô cho tôi không? Tôi biết cô trách tôi, nhưng giữa tôi và Văn Nghệ là do đêm ép buộc. Anh đang giải thích đấy à? Xin lỗi, tôi để cô chịu ấm ức rồi. Anh có gì thì cứ nói thẳng. Ván. Em đừng lạnh lùng như vậy được không? Em cho anh một cơ hội nữa đi. Đợi anh hợp tác với nhà họ Ôn thành công, đợi anh chiếm được nhà họ Ôn, anh nhất định sẽ ly hôn với Ngụy Ngọc để cưới em. Anh nói anh sẽ ly hôn để cưới tôi. Anh là thần. Tôi là Trương Kính Từ. Anh quả nhiên không phải kẻ ngốc. Tôi tỉnh táo rồi, nhưng chỉ là tỉnh táo thôi. Trương Kính Tư trở lại bình thường, chẳng có tài năng gì, không thể giành lại người phụ nữ mình yêu, cũng không có cách giải quyết nguy cơ của nhà họ Trương. Anh ấy chỉ là một người đàn ông rất bình thường, thiếu gia nhà họ Trương. Tại sao tôi lại ở trong thời đại này? Tôi cần anh, Trương đại nhân, tôi cần tài hoa của anh, tôi cần năng lực của anh, tôi cần cái Trương Kính Từ bình thường đó, trong mắt người khác tỏa sáng rực rỡ. Trương đại nhân, xin anh hãy giúp tôi. Anh Trương, cô bình tĩnh. Mỗi người đều có cách sống của riêng mình. Tôi có việc của tôi phải làm. Còn nhiều người đang đợi tôi. Anh Trương, xin hãy cho tôi biết cách về nhà được không? Anh đã là đàn ông 30 tuổi rồi, sao vẫn còn ảo tưởng thế? Cô nghĩ tôi Lạc Huyền Huyền sẽ lấy một người đàn ông đã ly hôn sao? Huống hồ bây giờ tôi không hề thích anh. Anh cũng đúng là một thằng đàn ông hèn nhát. Chưa cưới mà đã bắt đầu tính toán tiền của phụ nữ. Bây giờ tôi hơi thấy thương Ôn Vũ rồi đấy. Cô không cần mỉa mai tôi cũng bị ép buộc. Chà, tôi thả dầm mưa cũng không cần anh đưa 3 ngôi sao. Tuy trước đây tôi cũng từng mong chờ điều đó ở anh, nhưng bây giờ nghĩ lại chỉ khiến tôi thấy ghê tởm. Ý nghĩ này khiến tôi ghê tởm. Anh cũng khiến tôi ghê tởm. Quả nhiên, đàn ông đều thế, chỉ thích những thứ không có được. Anh Kính Tử, anh Kính Tử, anh sao thế? Mẹ già là tôi ở đây. Cô Lạc, nếu cứ giày vò anh Trương thế này, vết thương này khó lành lắm. Còn nữa, anh Trương bị hạ thuốc đó, may mà tác dụng của thuốc qua rồi, đợi tỉnh táo lại thì chắc không sao. Tôi biết rồi, tôi sẽ trông coi anh ấy dưỡng thương cẩn thận. Không trách tự nhiên anh lại chủ động như vậy, thì ra là bị hạ loại thuốc đó. Không cần nghĩ cũng biết, người có thể làm chuyện này chắc chắn chỉ có Ôn Vũ thôi. Không biết có đau không nữa. Con nhỏ Ôn Vũ đó dám làm người của tôi bị thương. Cô đem chuyện hôm qua Ôn Vũ đến nhà họ Trương lên hot seat. Ông Vũ, cô cứ chờ mà gánh hậu quả đi. Anh Kính Tử, anh tỉnh rồi à? Xin lỗi, cô nương, lại làm phiền cô rồi. Không sao là tốt rồi. Sau này anh ra ngoài nhớ mang theo người nhé. Còn nữa, bá mẫu họ Trương cũng thật là
cứ để anh một mình lén chạy ra ngoài. Đừng trách bà ấy. Và tôi cũng không sao. Vết thương này cũng là do Ôn Vũ làm đúng không? Còn thuốc đó chắc chắn là cô ta muốn sinh mễ nấu thành cơm chín. Loại đàn bà như Ôn Vũ, để đạt được mục đích, xưa nay chẳng từ thủ đoạn nào. Tay này là tự ta làm bị thương. Đây là tự ngươi làm bị thương. Ta phải giữ mình tỉnh táo, không phải ngươi luôn thích hắn sao? Sao dưới tác dụng của thuốc đó còn có thể kiềm chế được mình? Chẳng lẽ ngươi không còn nhớ nhung nàng nữa? Cô nương, ta chưa từng thích hắn. Đó không phải là ta. Ta biết cô nương không tin, nhưng ta xin thề với cô. Ta chưa từng yêu ai. Ta Trương Tĩnh Từ chưa từng lừa ai, lại càng không lừa cô nương cô. Ngươi vội giải thích làm gì? Sợ ta hiểu lầm à? Sao ngươi lại sợ ta hiểu lầm? Chẳng lẽ ngươi đã thích ta rồi? Nhưng mà không tự biết. Cô nương đừng đùa kiểu đó. Được rồi, ta biết Trương đại nhân là người giữ lễ biết lễ. Xin lỗi cô nương, ta phải về nhà. Anh Trương, làm ơn cho tôi biết cách về nhà được không? Mấy ngày gần đây cô làm khá tốt. Đợi cô giúp ta giải quyết xong nguy cơ của Trương gia, ta sẽ nói cho cô cách về nhà. Ngươi có thể ngồi đến chức hộ bộ thị lang chính nhị phẩm. Ta tin tưởng năng lực và thủ đoạn của cô. Đợi cô giúp ta giải quyết xong, ta sẽ lại tìm cô. Cô nương, vết thương lành rồi thì đi chơi với tôi nhé. Chỉ hai chúng ta thôi. Có phải cái này không? Tính là hẹn hò đúng không? Đúng vậy. Vậy gần đây tôi phải trông chừng anh thật kỹ, dưỡng thương cho tốt. Không được chạy lung tung. Sao lại chỉ hai người? Không được. Phải có tôi nữa. Có người thiếu tinh tế thế không? Mặc kệ, tôi thất tình rồi, nên không muốn thấy bạn thân tôi sướng. Tôi thấy anh thất tình cũng chẳng đau khổ mấy. Lạc Thanh Minh, em tới đây. Đưa mẹ tới làm gì? Là thái giám bảo tôi làm thần, không tìm thì đi theo tôi. Này, thằng nhóc này sao cứ dùng từ mập mờ thế? Cái gì mà thằng nhóc? Cậu tôi đã 20 tuổi rồi. Thôi được rồi. Hai người muốn cãi thì ra ngoài cãi. Đừng làm phiền anh Tĩnh Từ nghỉ ngơi. Huyền Huyền, thực ra tôi tới tìm cô là có việc chính. Chuyện gì? Bố tôi nhận được tin. Cách đây không lâu, việc làm ăn của Trương gia ở nước ngoài gặp đòn nặng. Ông ấy chuẩn bị liên hợp với Phó gia, Ôn gia, còn có Thư gia và các gia tộc khác đối phó Trương gia. 2 năm gần đây làm khá tốt. Đợi cô giúp ta giải quyết xong nguy cơ Trương gia, ta sẽ nói cho cô cách về nhà. Trương gia mạnh như vậy, sao lại bị đòn nặng? Cô bình tĩnh thế, chắc đã biết chuyện này từ sớm rồi phải không? Mẹ tối qua đã nói với tôi, chỉ là không ngờ nghiêm trọng thế. Nhưng ba tôi giờ vẫn chưa chắc tin đó thật hay giả, vẫn đang quan sát. Nếu ông ấy xác nhận, sẽ lập tức liên lạc các gia tộc khác đối phó Trương gia. Mọi người đều rõ hơn tôi, Trương gia độc bá ở đế đô, gia tộc nào cũng muốn kéo Trương gia xuống. Bố anh mà biết anh hại ổng thế, chắc tức chết mất. Hắn muốn thừa cơ hãm hại, tôi không cho phép thân thiết. Em trai, chị mày đây, là cô gái đẹp người đẹp nết. Ai là em trai anh? Anh Tĩnh Từ đừng lo. Chuyện này bác Trương sẽ xử lý ổn thôi. Bác ấy là người rất giỏi, sóng to gió lớn gì chưa từng thấy. Cô nương, ta muốn về nhà. Nhưng vết thương của anh không sao mà, nhà Huyền Huyền còn có bác sĩ gia đình nữa. Chị anh lại gục ngã vì đàn ông rồi à? Liên quan gì tới anh? Bố mẹ sẽ không đồng ý đâu. Thằng nhóc này phá bầu không khí, yên tâm đi. Chỉ cần chị anh đã nhận định, không ai ngăn được. Buông ra Hứa Tiêu Tiêu, tôi với anh không thân thế, vô lễ, gọi chị đi, từ chối. Này, em nhỏ không gọi chị, anh có chút nguy hiểm đấy. Hứa Hiểu Huyên, tôi đánh chết anh. Ngay cả em tôi cũng dám tán. Cô không chăm sóc Trương Kính Từ à? Sao cô về nhà? Tôi về nhà còn có việc bàn với mẹ. Mẹ có thể giúp Trương gia không?
Này, bây giờ tình hình rất nghiêm trọng. Chúng ta không thể giúp Trương gia, nhưng bác Trương từ nhỏ đã rất tốt với con. Được, mẹ có thể giúp. Nhưng mẹ có một yêu cầu. Tốt, con đồng ý nghe lời mẹ đi xem mắt. Không thì mẹ không giúp. Thiếu gia, mẫu thân, bệnh tình của con đã có chuyển biến tốt. Bao năm nay mẹ một mình chống đỡ Trương gia vất vả rồi. Giờ con muốn vì mẹ vì Trương gia mà góp một phần sức mọn. Kính Tử, con thực sự khỏi rồi à? Chỉ là con bệnh quá nhiều năm. Việc làm ăn của Trương gia quên mất 7-8 phần. Con muốn trong thời gian ngắn hiểu rõ nhất có thể về Trương gia và thế giới này. Thiếu gia, tôi có thể dạy anh mà. Hóa ra còn phồn hoa gấp trăm lần tưởng tượng. Thần dân nước Trần của ta. Nếu được sống dưới thời thịnh thế như vậy, thì tốt biết mấy. Cô nương. Anh Tĩnh Từ cô nương. Sao cô chưa nghỉ? Tôi lau vết thương của anh. Sao cô lén lút thế? Mẹ tôi để mắt tôi. Bà ấy sợ tôi tìm anh. Sợ cô tìm ta. Tại sao? Sợ tôi thích anh chứ sao? Cô nương lại nói đùa. Thôi, tôi biết anh đang từ chối tôi, nhưng không sao. Tôi có thể chờ, ngày còn dài mà. Anh Tĩnh Từ. Chúng ta nói chuyện một lát đi. Được, cô nói mình là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Là chỉ Trương Anh nước Trần đó à? Sao cô lại nghĩ mình là Trương Anh? Cô nương sao đột nhiên hỏi vậy? Tôi nhớ cô không tin, tôi tin. Tôi muốn hiểu thêm về anh. Trước hết hiểu thế giới ảo tưởng của anh, mới có thể trị đúng bệnh. Tên thật của ta là Trương Kính Từ, Tĩnh là tên tự của ta. Vậy Trương đại nhân ở thế giới đó là người thế nào? Người thế nào ư? Ta rất may mắn, sinh ra trong nhà giàu sang, tổ tiên là hầu tước. Cha tuy không vào triều làm quan, nhưng cũng là một phú thương. Mẹ hiền thục đảm đang. Trên ta còn có 2 anh trai, một chị gái. Anh trai theo cha buôn bán. Chị gái từ sớm gả vào nhà giàu môn đăng hộ đối, còn ta 15 tuổi đã ra ngoài du lịch, 18 tuổi đỗ trạng nguyên. Ban đầu ở lễ bộ nhậm chức, đi sứ các nước vì nước đàm phán. Kịch bản chỉ viết chuyện sau khi 18 tuổi đỗ trạng nguyên, thậm chí bao nhiêu tuổi đi du lịch cũng không viết. Người đàn ông trước mắt lại nói tỉ mỉ thế. Về sau thì sao? Sao lại sang hộ bộ? Ta du lịch bên ngoài, thấy nhiều chuyện bất công và thảm thương, liền nghĩ phải làm chút việc thực tế cho dân. Nhưng sau đó tới hộ bộ, một đi là nhiều năm, chắc bị ép đi xem mắt. Anh Tĩnh Từ. Ha. Huyền Huyền, lần đầu tiên nàng ấy không gọi ta là cô nương mà gọi là Huyền Huyền. Chẳng lẽ nàng ấy ghen? Nhưng vẻ mặt nhìn bình tĩnh thế, cũng không giống ghen. Sao anh ở đây? Tôi một mình, anh cứ bận. Tin đồn người thừa kế Trương gia không ngốc nữa. Ánh mắt cô Lạc lưu luyến nhìn anh ấy. Là thích anh ấy sao? Thực không giấu gì cô. Hôm nay là mẹ ép tôi đi xem mắt. Không sao. Duyên phận chúng ta chưa tới thôi. Anh lịch thiệp thế. Khó trách mẹ tôi thích anh. Huyền Huyền có phải đang hẹn hò với người đàn ông đó không? Vâng, thưa thiếu gia. Mẹ cô Lạc muốn tác hợp họ. Sao nghe thấy điều này, lòng ta lại cảm thấy ngột ngạt. Cây đàn này anh đánh à? Mạc lão tiên sinh thích khúc này, không ngờ người thừa kế Trương gia lại đánh đàn hay thế. Đã Mạc lão tiên sinh thích đàn,
Tôi có món quà muốn tặng ông. Ta. Đây là nhạc phổ gì? Đều là tuyệt phổ. Trên thị trường không có. Đây là nhạc do anh sáng tác à? Sao đều là tác phẩm của Trương Anh, thư pháp gia nước Trần? Luôn được cất giữ trong nhà tôi. Cao Sơn lưu thủy tầm tri âm. Tôi muốn tìm cho chúng một người hiểu chúng. Rõ ràng là anh ấy tự viết. Thiêu gia thật biết việc. Anh lại có cả nhạc phổ của Trương Anh. Mà còn tặng không cho tôi. Xem ra hôm nay anh tìm tôi không đơn giản. Nói đi. Anh muốn tôi làm gì? Tôi muốn hợp tác với Mạc Lão tiên sinh cùng nhau chống lại 4 nhà Phó, Ôn, Thư, Tô. Anh muốn đồng thời đánh sập 4 gia tộc. Phải. Hắn là mục tiêu tiếp theo của Trương gia chúng ta. Thiêu gia rốt cuộc muốn làm gì? Tuy Trương gia ở Đế Đô phát triển như mặt trời giữa trưa, nhưng rồi mới có năng lực đồng thời đối phó 4 gia tộc lớn. Trương Kính Từ, anh rốt cuộc muốn làm gì? Tôi đã tìm Mạc Lão tiên sinh. Anh muốn kéo tôi xuống nước. Thất bại thì sao? Mà tôi nghe nói Trương gia ở nước ngoài gặp khó khăn. Tuy không biết thật giả, nhưng chắc không phải gió thổi không đâu. Gặp khó khăn gì? Sao tôi không biết? Chỉ là nếu Trương gia thực sự gặp khó khăn ở nước ngoài. Hôm nay tôi sao lại hẹn Mạc Lão tiên sinh đối phó 4 công ty? Thần sắc ông ấy trấn định. Không giống nói dối. Hôm nay tôi hẹn Mạc Lão tiên sinh là vì biết Mạc Lão tiên sinh là người tao nhã. Mạc Lão tiên sinh thích cầm kỳ thư họa, là một danh gia. Tôi rất ngưỡng mộ tài hoa. Còn Mạc Lão tiên sinh, tôi không muốn làm kẻ thù của ông. Tôi hy vọng ông cùng tôi đánh sập 4 gia tộc đó. Vậy hôm nay tôi không hợp tác với anh. Ngày mai anh sẽ coi Mạc gia tôi là kẻ thù. Sao nhà Hứa không kéo nhà Mạc mà kéo nhà Trương xuống? Không ngờ người thừa kế Trương gia sau khi tỉnh táo lại có tham vọng lớn thế. Chẳng lẽ anh không sợ tôi nói với Phó, Ôn, Thư, Tô 4 nhà hợp lại đối phó anh? Không sao. Quyền lựa chọn ở trong tay Mạc Lão tiên sinh. Ông ấy trấn tĩnh thế. Chẳng lẽ tin đồn Trương gia làm ăn ở nước ngoài thất bại là giả? Chắc là giả. Nếu là thật, sao ông ấy lại chọn lúc này đối phó 4 gia tộc? Một lúc, tôi lại không hiểu nổi người trẻ trước mắt. Ngay cả nhạc phổ của Trương Anh cũng cho tôi. Đây là thành ý của anh ấy. Đợi tôi cân nhắc. Cô là... Món ăn hợp khẩu vị cô chứ? Ngon lắm, ngon lắm. Chỉ thế. Sao không đợi tôi mà tự đi trước? Xem ra cô Lạc vội về nhà. Phải. Vậy hẹn gặp lại. Tạm biệt. Thiếu gia, xe sắp tới. Cảm ơn chú Lý, khách sáo rồi. Thiếu gia, à, đúng rồi, thiếu gia, tôi có chuyện không hiểu. Anh nói Trương gia chúng ta giờ đã nguy ngập, sao anh đột nhiên lại nghĩ tới đối phó Phó, Ôn, Thư, Tô 4 điểm chết này? Chú Lý cho rằng ta đang tự tìm đường chết. Thiếu gia hiểu lầm rồi, tôi chỉ lo. Chẳng lẽ thiếu gia không sợ? Chủ tịch Mạc nói chuyện anh muốn đối phó 4 nhà này cho họ biết. Tin tức Trương gia ở nước ngoài có thể đã truyền về trong nước. Giờ các gia tộc lớn có thể đã nghe phong thanh, Trương gia lúc này phải tỏ thái độ. Nhưng không thể tỏ quá rõ, Mạc Lão tiên sinh và Hứa gia là thông gia.
Những lời hôm nay ta nói, ông ấy nhất định sẽ nói cho Hứa gia nghe. Bên Hứa gia thấy Trương gia ta mạnh mẽ thế, như vậy sẽ giúp Trương gia ta tranh thủ chút thời gian. Trời, vậy về sau thì sao? Về sau chúng ta từ từ bố trí. Mạc lão tiên sinh là người tinh minh, cũng có dã tâm. Lần này Trương gia chịu ra mặt đối phó 4 gia tộc. Ông ấy chắc chắn sẽ nắm lấy cơ hội này và còn sẽ thuyết phục Hứa gia quay sang phe Trương gia ta, đợi ký hợp đồng thành một sợi dây châu chấu. Dù Trương gia ở nước ngoài, tin tức truyền về trong nước cũng không cần lo, ít nhất có người giúp chúng ta, nhưng thế vẫn chưa đủ. Để bảo đảm kép, ta còn phải đích thân gặp tổng giám đốc của tập gia. Không ngờ thiếu gia lại cân nhắc chu toàn thế. Thiếu gia hình như thông minh hơn trước. Anh Tĩnh Từ, anh là cố ý tới đón tôi à? Ừ, có không? Này, hay anh ôm tôi đi. Cho tôi sưởi ấm. Hôm nay anh không chế tôi nói bậy à? Cô nương thích là được. Vậy là anh đồng ý tôi nói bậy. Anh đồng ý tôi theo đuổi anh. Cô nương không từ chối tôi, chứng tỏ cô thích tôi. Chúng ta về nhà thôi. Giờ anh ấy không từ chối sự gần gũi của tôi, chứng tỏ trong lòng có tôi. Đã trong lòng có tôi, sao lại không đồng ý? Trương Kính Từ, anh rốt cuộc đang nghĩ gì? Cô nương, ta đưa cô về nhà. Gọi tôi là Viển Viển đi. Anh Tĩnh Từ, tôi có thể hỏi anh một câu không? Được. Tôi rõ ràng có thể cảm nhận được, anh thích tôi đúng không? Nếu không tôi cũng không táo bạo thế, phong túng thế. Là sự thích của anh, thái độ của anh mới khiến tôi trước mặt anh được đá lấn tới một cô gái nồng nhiệt và tốt đẹp thế. Thử hỏi người đàn ông nào có thể không động lòng, nhưng ta và nàng ấy rốt cuộc có khoảng cách xa vời, cách một thời đại. Cô nương, ta không thích cô. Cái này không tốt bằng cái kia, cái này tốt. Này, sao lại dầm mưa? A Vũ đâu? Xem mắt thất bại rồi. Người ta chê tôi xấu. Viển Viển, tôi thấy cô không thích người ta nên mới làm hỏng chứ gì. Thôi, không trách cô. Này, đúng rồi, Viển Viển, ngày mai là sinh nhật 23 tuổi của cô. Cô muốn tổ chức thế nào? Hay là mời mấy người bạn thân về nhà đi? Tôi không muốn tổ chức. Tôi mệt rồi. Tôi về ngủ trước đây. Này, con bé này sao thế? Cô nương, ta không thích cô. Rõ ràng thấy anh ấy thích tôi, sao lại từ chối tôi? Trương Kính Từ, anh nghĩ thế là có thể thoát khỏi tôi à? Thiếu gia Trương gia, tôi nhất định sẽ hoàn thành tâm nguyện của anh. Sao cô tới đây? Gì mà giữ thế, gọi chị đi. Hứa Tiêu Tiêu, cô chưa tỉnh ngủ à? Dì ơi, anh Thanh Minh lại vô lễ với con. Thanh Minh, sao con nói chuyện với cô Hứa thế? Thanh Minh, mẹ nghĩ lại rồi. Hay là tổ chức tiệc sinh nhật cho chị con đi. Chúng ta cũng không mời người ngoài, chỉ gia đình mình ăn một bữa cơm, không thì mẹ thực sự áy náy. Mẹ, con sẽ rủ anh Kính Từ đi trung tâm thương mại mua quà cho chị. Bữa cơm gia đình mình thì đừng mời Trương Kính Từ nữa. Mẹ ghét anh Kính Từ. Hôm nay là sinh nhật Viển Viển, tôi phải tặng gì đó chứ. Chị đừng lo, em sẽ lo liệu. Anh Kính Từ, anh có muốn đi cùng không? Đi. Vậy chúng ta đi thôi. Hai người đi đâu thế? Đi mua quà sinh nhật cho Viển Viển. Mẹ, con cũng đi. Con đi làm gì? Con đi giúp chọn quà. Thôi, con ở nhà đi. Mẹ, con... Không được cái.
张家生意在海外受创的事是个假消息， Vâng, 这样就能为我们张家争取一点时间。 anh Kính Từ, chúng ta đi thôi. Được. 慢慢布局。 Anh Kính Từ, anh định tặng gì cho Huyền Huyền? Ta chưa nghĩ ra. Vậy để tôi giúp anh chọn nhé. 出面对付4个家族， Được, 他肯定 cảm 会抓 ơn 住 cô. 这次机会， Không có gì. 还会说服徐家，向我张家倒戈。 Huyền Huyền thích đồ gì? 成立一条绳上的蚂蚱。 Cô ấy thích đồ cổ. 在海外消 Bầu 费 cầu. 传到国内，也无 Phải, 需禁。 cô ấy rất thích sưu tầm đồ cổ. Vậy chúng ta đi tiệm đồ cổ đi. Được. 为了双重保障， Tiệm đồ cổ này lớn thật. 去见见西家的总裁。 Phải, đây là tiệm đồ cổ lớn nhất thành phố. Chào hai vị, muốn mua gì ạ? Chúng tôi muốn mua quà sinh nhật tặng bạn. Vậy mời hai vị xem qua. Cái này đẹp quá. 有吗？ Đây là bình hoa thời đường. Giá bao nhiêu? Cái này 500 vạn. Đắt thật. Còn cái này thì sao? Đây là tranh chữ thời Tống. Giá 300 vạn. Cũng đắt. Anh Kính Từ, anh thấy cái nào ổn? 回家吧。 Ta thấy cái này không tệ. Đây là châm cài tóc thời Minh. Giá 50 vạn. Cũng tạm được. Vậy mua cái này đi. Được. Chủ tiệm, gói cái này lại. 我送你回家。 Vâng, mời hai vị chờ một lát. 好。 Anh Kính Từ, anh thực sự muốn tặng cái này à? Ừ, ta thấy nó hợp với Huyền Huyền. Vậy được. Về tới nhà rồi. Cảm ơn anh Kính Từ. Không có gì. Chào anh. Chào cô. Huyền Huyền, sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn anh Kính Từ. Đây là quà của anh. Cảm ơn anh. Mở ra xem đi. Được. Đẹp quá, cảm ơn anh. Không có gì, cô thích là được. Tôi rất thích. Mọi người vào ăn cơm thôi. Vâng. Huyền Huyền, ngồi đây đi. Vâng. Anh Kính Từ, ngồi đây, được. Mẹ, con mời anh Kính Từ tới. Mẹ không giận chứ? Không giận, con mời bạn tới là tốt. Cảm ơn bác. Không có gì, ăn cơm đi. Vâng. Huyền Huyền, ăn nhiều một chút. Vâng, cảm ơn mẹ. Anh Kính Từ, anh cũng ăn đi. Được. Mọi người ăn vui vẻ. Vâng. Huyền Huyền, chúc em sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn anh. Mong em luôn vui vẻ. Vâng. Anh Kính Từ, anh có muốn uống chút rượu không? Ta không uống rượu. Vậy uống nước đi. Được. Mọi người ăn xong rồi à? Vâng. Vậy chúng ta ra phòng khách ngồi đi. Được. Huyền Huyền, hôm nay em đẹp lắm, cảm ơn anh. Anh Kính Từ, anh có muốn ở lại chơi không? Ta phải về rồi. Vậy để tôi tiễn anh.
Được. Cảm ơn em. Không có gì. Thưa phu nhân, hay là chúng ta làm một cái bánh gửi sang cũng được. Nhưng sao nhà họ là không mời chúng ta nhỉ? Phải đấy. Mọi năm đều mời phu nhân đến nhà họ chơi mà. Mẹ, để con giúp mẹ nhé. Ừ được. Không sao, chúng ta làm lại nhé. Ơ kìa. Alo. Anh giục em làm gì? Trời ơi, bạn tặng quà sinh nhật em đấy. Chẳng phải đã nói không tổ chức sinh nhật sao? Thôi đừng giục nữa, em đến cửa hàng rồi đây. Wow, đẹp thật. Mắt nhìn của mình đúng là tốt. Được rồi, mắt cậu tốt. Chủ tiệm. Trương Kính Từ có mua quần áo ở chỗ anh không? Phải, anh Trương có đưa cho tôi một miếng ngọc bội để làm vật thế chấp. Có thể cho tôi xem miếng ngọc bội đó được không? Huyền, miếng ngọc bội này tôi đã nhờ người giám định rồi, kỹ thuật trên đó là của thời Trần Quốc. Nhưng tôi nghĩ dùng miếng ngọc này đổi một bộ quần áo thì không đáng. Nên lần sau anh Trương đến, tôi muốn trả lại thứ này cho anh ấy. Đồ cung ứng thời Trần Quốc. Nói gì thì nói, chẳng qua cũng chỉ là đồ cổ thôi, cậu kích động vậy làm gì? Anh Kính Từ, anh ấy lấy đâu ra đồ cổ chứ? Chuyên gia nói, đồ hình trên đó là của quý tộc thời Trần Quốc sở hữu. Nhưng thứ này được bảo quản rất tốt. Trông chẳng giống đồ ngàn năm tuổi chút nào. Nhưng về mặt chế tác thì đúng là của triều đại đó. Ít nhất thì thời hiện đại không có tay nghề này. Nghĩa là có thể cô ấy từ ngàn năm trước đột nhiên đến thời đại này. Vương Uyển, cô đang nói linh tinh gì thế? Tại hạ là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ, cô nương. Chị sao lại khóc rồi? Chị khóc gì thế? Có chuyện gì thì nói với em đi. Thì ra anh ấy thực sự không phải người hoang tưởng. Thì ra anh ấy thực sự là Trương Anh trong lịch sử. Cô đang lộn xộn nói cái gì thế? Huyền, em không sao chứ? Anh ấy luôn nói mình là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Nhưng em không tin. Cứ nghĩ anh ấy là bệnh nhân, nên dỗ dành anh ấy. Thậm chí còn tìm bác sĩ tâm lý. Em thà tin anh ấy bị hoang tưởng, còn hơn nghĩ anh ấy là Trương Kính Từ thật. Cũng khó trách anh ấy vẽ được tranh y hệt Trương Anh. Cũng khó trách anh ấy biết mua kiếm. Anh ấy là quan Thanh Liêm mà, cả đời chính trực Thanh Liêm. Anh ấy nổi tiếng là quan Thanh Liêm, luôn nghĩ cho dân chúng. Lý do thích em nhưng không nhận lời em, chắc là muốn về nhà. Phải rồi, chắc chắn anh ấy muốn về nhà. Anh ấy sẽ không vì em mà ở lại thời đại này đâu. Đừng ngây ra đấy chứ. Nào, mọi người cùng nhau happy birthday nào. Có một mỹ nhân, gặp rồi không quên. Tỉnh táo lên. Anh mang vào đi. Đừng nói là em làm đấy nhé, thiếu gia. Đây là cậu dành cả buổi chiều để làm à? Không sao, mang vào đi.
Anh là ai? Là sếp tôi, Trương Kính Từ.张静慈， Mấy hôm nay tôi nói thích anh, 说喜欢你， có làm phiền anh không? 造成了困扰。 Không, chỉ là tôi muốn về nhà thôi, 想回家而已。 chỉ muốn về nhà thôi. Vậy không phải là không thích tôi, đúng không? 喜欢我对吧？ Tôi có thể ngăn anh ấy nghĩ đến việc về nhà sao? Tôi có thể để anh ấy ở lại bên tôi sao? Nhưng anh ấy có lý tưởng của mình. Ở nhà còn có người đang chờ anh ấy về. Sao tôi có thể ích kỷ muốn anh ấy ở lại như vậy? 想要他留下呢？ Vậy mong anh Kính Từ có thể sớm về nhà. 镜子哥哥可以早点回家。 Sắp rồi, đợi khi nguy cơ nhà họ Trương kết thúc. Huyền Huyền. Anh đừng gọi em là Huyền Huyền. Sao vậy? 爱我的人才可以。 Chỉ người yêu em mới được gọi thôi, mặc kệ em. Cô nương, cô say rồi thì ngủ một lát đi. 睡会儿吧。 Huyền Huyền rất may mắn được gặp anh. 很庆幸能够遇见你。 Sáng mai đưa chị em về phòng. Kính Từ à, nghe nói bệnh của con khỏi rồi. Chúc mừng con nhé. Nhưng mẹ hy vọng con tránh xa Văn Văn một chút. Trương Kính Từ sẽ có chừng mực thôi. Sao nó ngoan thế nhỉ? Làm tôi ngại quá. Thiếu gia nhà họ Trương, Trương đại nhân, tôi đều thấy cả rồi. Ánh mắt ngài nhìn Huyền Huyền không giống bình thường, ngài thích Huyền Huyền, đúng không? Trương đại nhân, đã có người trong lòng, ngài còn nỡ về sao? Yên tâm, tôi sẽ hoàn thành thỏa thuận giữa chúng ta. Ngài cũng đừng quên điều đã hứa với tôi. 你答应我的。 Từ xưa đến nay, chưa ai dám hủy ước trước mặt tôi. Trương đại nhân vẫn còn nhớ chuyện về nhà à? Cũng phải, Trương đại nhân từ nhỏ đã đi khắp danh sơn đại xuyên, 遍了名山大川， đã thấy hết nỗi khổ trên đời. Ngài khác người thường, 一样。 trong lòng ngài có tình yêu lớn, luôn nghĩ cho dân chúng trong lòng. 在你的心中， Một Lạc Huyền Huyền sao có thể sánh bằng họ? 他们呢？ Hỗn xược. Ngài ấy không thể đánh đồng như vậy. Trương đại nhân chưa từng nổi giận, 大人 lại vì Huyền Huyền mà tức giận. 生气。 Thiếu gia nhà họ Trương, hãy dừng lại đi. 行， Nhưng Trương đại nhân, tôi còn có một việc cần ngài làm. 去做。 Xin hãy nói. Trương đại nhân, tôi muốn ngài kết hôn với Ôn Ngữ. Thiếu gia nhà họ Trương, anh nghĩ điều đó có thực tế không? Tôi từ nhỏ đã thích Ôn Vũ, tôi muốn kết hôn với anh ấy, nhưng anh ấy để mắt không phải kẻ tầm thường như tôi. Anh ấy thích là Trương đại nhân thông minh tài giỏi. 台的张大人 Anh ấy không chấp nhận chỉ là sự ngốc nghếch của ngài. 是你的痴傻。 Nhưng giờ ngài đã tỉnh táo rồi. 不， Tôi hiểu Ôn Vũ, anh ấy rất khờ khạo. 木匠， Anh ấy đã trị tôi ngu từ 3 năm trước, muốn chia tay tôi. Là tôi cứ bám lấy, luôn dùng tài sản nhà họ Trương để giữ chân anh ấy, đã hứa kết hôn sẽ cho anh ấy 50% cổ phần. 50%的股份。 Tai nạn sẽ trở thành giọt nước tràn ly khiến anh ấy rời xa tôi. Trương đại nhân, tôi chỉ là một kẻ đáng thương hơn kẻ ngốc một chút. Tôi không có được người phụ nữ mình yêu, nên tôi cầu xin Trương đại nhân, ngài giúp tôi cưới cô ấy về nhà được không? Nói đi Trương đại nhân, ngài giúp tôi được không? Xin lỗi. Bản quan từ chối. Thiếu gia nhà họ Trương, tôi tuy có cầu xin ngài, tuy tha thiết muốn về nhà, nhưng tôi chưa bao giờ làm điều trái lương tâm. 不做违背良心的事， Huống chi Ôn Vũ, Từ Lệnh là kẻ tôi rất ghét, 在家十分厌恶的人。 nhưng Ôn Vũ thích là ngài. Anh ấy thích Trương đại nhân thông minh cơ mà. 张大人呢？ Nếu ngài không giúp tôi cưới Ôn Vũ, tôi sẽ không để ngài về nhà. Thiếu gia nhà họ Trương, tôi muốn về nhà. Nhưng đó không phải là con bài để anh nắm thóp tôi. Tôi sẽ hoàn thành thỏa thuận trước đó với anh, nhưng nếu anh không làm được, đến lúc đó xin anh tự chịu trách nhiệm. Ngài không giúp tôi nhất định không để ngài về. Thiếu gia nhà họ Kiều, tôi nói đến đây thôi. Vậy nói đi, làm sao để Ôn Vũ lại thích tôi? 再次喜欢上我， Thiếu gia nhà họ Trương, thực ra cô ấy không phải là người phù hợp với anh. Tôi chỉ muốn cô ấy, dù có chết, tôi cũng phải kéo cô ấy theo.
Kính Tử, không ngờ anh còn hẹn tôi ra ngoài. Chuyện lần trước còn tiếp tục không? Chỉ ca. Chuyện chưa làm xong ở khách sạn. Kính Tử, anh sẽ cưới em chứ? Đợi em và anh ấy hủy hôn ước xong, tôi và anh ấy chỉ là liên hôn gia tộc, tôi không thích anh ấy. Ông Ngữ, lần này em đừng chạy nữa. Nếu không anh sẽ không tha thứ cho em đâu. Tôi không còn là Trương Kính Tử trước đây chỉ biết chiều theo em nữa. Ơ kìa. Lại cãi nhau với anh Kính Tử à? Chuyện xã hội, trẻ con ít hỏi. Tôi nghĩ chuyện hôm nay đến nhà họ Trương xin lỗi, tôi ầm ĩ lên. Là cậu làm đúng không? Ai bảo hắn bắt nạt người của tôi? Cậu cũng khá bảo vệ Trương Kính Tử đấy. Bây giờ Ôn Vũ vì chuyện đến xin lỗi. Bên ngoài đều nói anh ta muốn quay lại. Mà hôm nay cổ phiếu nhà họ Ôn và nhà họ Phó đều giảm. Đáng đời. Tôi xưa nay có thù tất báo. Không hổ là chị tôi. Có lỗi chẳng bao giờ chịu thiệt. Ồ, còn có chuyện nữa. Từ Tiêu Tiêu nói với tôi. Ông Vũ hủy hôn ước với nhà họ Phó rồi. Hôm Vũ người này xưa nay rất cẩn thận. Nếu không chắc chắn lấy được Trương Kính Tử, anh ta sẽ không liều lĩnh hủy hôn với nhà họ Phó. Trừ khi Trương Kính Tử đã hứa hẹn gì với cô ta. Đúng rồi. Trương đại nhân thà làm tổn thương chính mình, còn hơn thuận theo anh ta. Có thể đáp ứng anh ta chỉ có Trương Kính Tử thật sự. Nghĩa là anh Kính Tử thật sự đã tỉnh táo rồi. Cô lại nói bậy bạ gì thế? Tần Mi, tôi nói với cậu chuyện này. Thật đấy. Anh ấy là Trương đại nhân trong lịch sử. Đúng rồi. Từ lúc trước anh ấy bắt đầu mặc đồ cổ trang, anh ấy chính là Trương đại nhân. Chỉ là chúng ta tưởng anh ấy bị bệnh, nên chiều theo dỗ dành anh ấy. Kết quả người ta thông minh hơn chúng ta nhiều. Chuyện này khó tin quá. Trương đại nhân vừa đến đây, Trương Kính Tử thật sự liền biến mất. Sự xuất hiện của anh ấy chắc chắn có liên quan đến anh Kính Tử. Cậu đi giúp tôi tra một chút anh Kính Tử. Tối nay cậu phải đi Thanh Thành đúng không? Vậy mong anh Kính Tử có thể sớm về nhà. Sắp rồi. Đợi khi nguy cơ nhà họ Trương kết thúc, tôi đi lần này không biết còn gặp lại anh ấy không. Nhưng trước đó, tôi còn có việc khác phải làm. Bác gái Trương, Huyền Huyền đến rồi à? Anh Kính Tử đâu rồi ạ? Kính Tử đang học cách làm ăn trong thư phòng. Nghe chú Lý nói, nó học rất nhanh, còn hẹn gặp chủ tịch Mạc, làm chủ tịch Mạc ngơ ngác hết cả. Chủ tịch Mạc chẳng phải là ông nội của Từ Tiêu Tiêu sao? Tôi biết ông ấy làm việc cẩn thận, cũng tự cho mình thanh cao. Anh Kính Tử có thể làm ông ấy ngơ ngác, chứng tỏ rất giỏi. Chuyện này Trương Kính Tử thật sự không làm được. Anh ấy tuy cũng thông minh, cũng biết làm ăn, nhưng tư duy lo không rõ ràng bằng Trương đại nhân, cũng không làm được bình tĩnh cẩn thận. Phải đấy. Chu Lý nói Kính Tử bây giờ rất nhạy cảm với tiền, lo chặt chẽ, khả năng đàm phán cũng mạnh, khác xa trước đây. Bây giờ tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Trương đại nhân là hộ bộ thị lang, ở thời cổ quản lý toàn bộ quyền tài chính quốc gia, đương nhiên nhạy cảm với tiền, khả năng đàm phán càng không cần nói. Anh ấy từng ở lễ bộ thời hiện đại thuộc về ngoại giao quan. Cái miệng này đương nhiên hùng biện. Vậy thì tốt quá rồi, có anh Kính Tử ở đây, bác gái Trương có thể nghỉ ngơi một thời gian rồi. Nhắc đến chuyện này, con có một câu hỏi muốn hỏi. Huyền Huyền, con và Kính Tử bây giờ hai đứa là quan hệ gì?
Anh Kính Từ, anh vẫn bận à? Ồ, cũng không bận lắm. Anh Kính Từ, lần trước anh ở bệnh viện đưa em đi chơi. Cô nương, cô không trách tôi sao? Trách anh cái gì? Trách anh không thích em à? Chuyện đó cũng bình thường thôi. Anh từ chối anh của anh, em thích em của em. Nếu em mới theo đuổi anh có 2 ngày đã bỏ cuộc, chẳng phải là tỏ ra em không có thành ý sao? Em không thể mở miệng ngăn anh ấy rời đi, nhưng cũng không thể làm chuyện khiến mình hối tiếc. Em thích anh ấy, thì cứ thoải mái ở bên anh ấy, cho đến khi anh ấy về nhà. Cô nương, đi nào, tôi đưa cô đi chơi. Vậy đợi em thay quần áo, em đi lấy xe. Cô Lạc ngày nào cũng chạy đến nhà họ Trương, chắc là thích thiếu gia nhỉ? Chắc vậy. Hôm nay cô Lạc còn ở nhà chờ thiếu gia cả ngày. Thắt dây an toàn vào. Xong rồi. Sao có thể làm phiền Trương đại nhân tự thắt dây an toàn được? Để em làm. Nhưng Trương đại nhân, anh từ thời cổ đến thời hiện đại chưa chơi gì đúng không? Bây giờ cô tin những gì tôi nói rồi à? Là chính anh nói mà. Anh là hộ bộ thị lang Trương Kính Từ. Đã là hộ bộ thị lang, vậy là người thời cổ đúng không? Cô nương lại trêu tôi, cố tình diễn kịch cùng tôi. Em nghe gì Tần nói, em đợi anh cả ngày. Thực ra không cần cố ý đợi anh. Em đến tìm anh. Lúc nào anh cũng có thời gian. Trương đại nhân thật dịu dàng. Nhưng anh ấy không thể thuộc về em. Tuy bệnh của anh Kính Từ đã khỏi, nhưng lại chưa khỏi hẳn. Ở thời hiện đại này gọi là bệnh hoang tưởng. Nhưng không sao. Em thích anh bị hoang tưởng. Anh Kính Từ, tuy chúng ta quen nhau mấy chục năm, nhưng trước đây em chưa từng rung động trước anh. Cô nương có ý gì? Em đưa anh đi chơi nhé. Chị từ lúc hủy hôn đến giờ cũng lâu rồi. Cha không có động tĩnh gì, cũng không liên lạc với chị. Rốt cuộc ông ấy nghĩ gì thế? Không hổ là em ghen. Ôn Vũ, anh rõ hơn ai hết. Nếu không phải ông nội ép tôi có thể cưới anh sao? Bây giờ nhà họ Phó và nhà họ Văn sắp hợp tác, phía anh lại có vấn đề gì? Tự chịu trách nhiệm. Phó Tinh không phải người dễ bỏ qua đâu. Sợ gì? Chẳng lẽ cha còn giết con gái sao? Từ Hiểu Hiểu, sao cô còn chưa đi? Ngọc Nhi, em xem em gái em nói kiểu gì kìa. Chị, Từ học phi với Lạc Huyền Huyền quan hệ cũng tốt, không phải nó ở đây dò la tin tức đấy chứ? Anh không sợ nó kể chuyện của anh cho chị em nhà họ Lạc sao? Ôn Dương, tôi và Lạc Huyền Huyền, chị anh là cùng lớn lên từ nhỏ. Không thể nào các anh quan hệ không tốt với Lạc Huyền Huyền mà không cho tôi giao thiệp với Lạc Huyền Huyền chứ. Dương Dương, Tiêu Tiếu nói đúng. Không thể nào chúng tôi có mâu thuẫn với Lạc Huyền mà bắt nó không được kết giao với Lạc Huyền, đó không phải việc người lớn nên làm. Huống hồ Tiếu Tiếu là người thông minh, biết cái gì nên nói, cái gì không nên. Nếu không thì sao có thể trở thành bạn tốt của tôi? Anh yên tâm, Ngọc Nhi, chuyện của anh tôi chưa bao giờ nói với Lạc Huyền Huyền, anh xem tôi cũng không nói trước mặt anh. Lạc Huyền Huyền thế nào, anh yên tâm, tôi không có ưu điểm gì khác. Chỉ là miệng kín thôi. Nào. Mẹ mày đi dò la tin tức cho các người theo chị em của Ôn Vũ cả ngày rồi. Cậu giỏi thật đấy. Hai mặt đều bị cậu khai thác hết. Đó chẳng phải là do chị có phẩm chất tốt sao? Cô à, phẩm chất tốt.
Cô làm gì chỉ cô thế, lại quay về rồi à? Sao tôi biết được? Nhưng quản lý của anh ấy nói với tôi, anh ấy có thể mua vé máy bay, anh Kính Từ cũng không ở nhà. Chắc chắn họ sẽ đi. Nhanh, tôi cũng muốn đi, sao tôi biết họ ở đâu? Trời ơi ngu, định vị xe của anh ấy, xem anh ấy lái đi đâu, đi thôi. Bầu không khí tốt thế này, Trương đại nhân không uống chút gì sao? Tôi sợ uống rượu sẽ không kiểm soát được bản thân. Chẳng lẽ Trương đại nhân say rượu sẽ cưỡng ép sao? Không phải. Tôi sợ tôi say rượu sẽ ngâm thơ, giống như trong phim ảnh vậy. Đối tiểu đương ca, dưới trăng ngâm thơ. Thỉnh thoảng khó gặp tri kỷ. Mang hết rượu đặc sản của các anh lên đây. Cô nương, đây là... Em cũng là tri kỷ của anh. Nếu anh không uống, là không coi em là tri kỷ. Hơn nữa, rượu ở đây không say đâu. Trương đại nhân đúng là tiểu lượng tốt. Cô là Huyền Huyền, hẹn hò mà không gọi tôi. Cô thú vị thật đấy, tôi hẹn hò mang theo 2 cái bóng đèn các cô làm gì? Từ Tiếu Tiếu, có phải cô cố tình mượn cớ tìm tôi để kéo em trai tôi đi chơi không? Nói gì thế, tôi có thú tính vậy đâu, đến em trai cô cũng không tha. Cô có anh Kính Từ rồi, chúng tôi đi. À, Nhi. Nếu không phải mẹ mày đi giày cao gót, nhất định đuổi kịp mày. Vậy em có thể buông tay anh ra không? Chị cũng không cố ý chiếm lợi của em đâu. Bình thường chiếm lợi còn ít sao? Khúc Tiểu Tiêu người đó cũng thật là, chuyện gì cũng phải xen vào. Không sao, mọi người có thể cùng chơi, em không muốn. Đây là buổi hẹn hò của em và Trương đại nhân. Sau tối nay có thể không gặp lại nữa. Em không muốn bị người khác làm phiền. Trương đại nhân, chúng ta đánh cược nhé. Cược gì? Cây cung tên này chế tạo rất tiên tiến. Bây giờ anh thấy cái gì cũng tiên tiến. Ê, đúng rồi, cô nương còn chưa nói. Muốn cược gì? Nếu em thắng, Trương đại nhân sẽ thỏa mãn mọi điều em muốn sao? Đã là cuộc thi, tại hạ thua thì chịu. Vậy nếu em thắng, Trương đại nhân cho em một cái ôm. Tôi đồng ý với cô nương.
Cô nương ngắm rất chuẩn đấy. Trương đại nhân, kỹ thuật bắn cung của anh thế nào? Hồi trẻ có học qua một chút. Quân tử tập lục nghệ cũng có lễ. Tôi là văn thần. Cung và tên chỉ học qua loa thôi. Có lẽ không chuẩn bằng cô nương đâu. Trương đại nhân, anh giỏi thật đấy, lại bắn được 8 vòng. Quân tử lục nghệ gồm những gì thế? Cung, nhạc, xả, ngư, thư, số, ngự là cưỡi ngựa. Trương đại nhân còn biết cưỡi ngựa à? Thì ra anh không chỉ giỏi cầm kỳ thi họa, mà còn biết cưỡi ngựa, bắn cung, múa kiếm. Anh giỏi thật đấy. Mà còn đẹp trai nữa. Mười vòng, thế này thì em đuổi kịp anh kiểu gì? Kéo cái gì mà kéo? Ở đây mới bắn 2 mũi, đã 18 vòng rồi. Em bắn 3 mũi mới 15 vòng. Em thua rồi. Thế này thì ý muốn ông anh cũng không thể thực hiện được. Tôi còn chưa bắn mà. Đó là bia của tôi, Trương đại nhân. Anh bắn vào bia của tôi rồi. Đã là bia của cô. Vậy là số của cô, tôi thua rồi. Hôm nay em rất vui, anh về trước đi. Khoan đã. Cô nương, cô còn quên một chuyện. Chuyện gì thế? Cái cực đó, chiến lợi phẩm của cô còn chưa lấy. Lần trước cô hôn tôi, lần này trả lại. Trương đại nhân, đã có người trong lòng, ngài còn nỡ về sao? Trương Kính Từ, anh còn nỡ về sao? Sao thấy mẹ lại thất vọng thế? Mẹ nói đùa rồi. Chơi xong rồi. Hôm nay không thấy người ấy. Kính Từ, con có thích Văn Văn không? Anh ấy có bạn gái rồi, đã có chủ. Hôm qua mẹ hỏi Huyền Huyền về tình cảm của con. Nó thích con, mẹ ạ. Cô ấy thích không phải là con. Mẹ, cô ấy thích không phải là con. Cô ấy thích luôn là thiếu gia nhà họ Trương. Chỉ vậy thôi. Hôm đó Huyền Huyền nói với con một câu. Con và Kính Từ, bây giờ hai đứa là quan hệ gì? Bác gái. Chúng con không có quan hệ gì. Chỉ là con thích anh ấy thôi. Bác Trương, tuy con quen anh Tĩnh Từ đã mấy chục năm, nhưng con chưa từng rung động trước anh ấy. Con thích là anh Trương Tĩnh Từ mặc cổ trang, nói lễ nghĩa kia. Anh ấy nói vậy thật à? Anh Tĩnh Từ, tuy chúng ta quen nhau mấy chục năm, nhưng trước đây em chưa từng rung động trước anh. Thì ra anh ấy là yêu từ cái nhìn đầu tiên. Người anh ấy thích từ trước đến giờ luôn là em. Tĩnh Từ, sự rung động của em dành cho anh là yêu từ cái nhìn đầu tiên. Bỗng nhiên mà có.
Sao anh ấy cứ nhấn mạnh chuyện này thế? Em vẫn luôn suy nghĩ, sao bệnh của anh đột nhiên lại khỏi? Em còn đang nghĩ, anh trở nên thông minh hơn trước. Gặp chuyện còn xử lý rất nhẹ nhàng. Nên em nghĩ sâu hơn. Chỉ có một đáp án mới giải thích được mọi thắc mắc. Xin lỗi. Con không phải con ruột của mẹ. Thằng nhỏ này lại phát bệnh rồi hả? Mẹ đi tìm bác sĩ. Anh Đậu Tử, anh đi đâu thế? Anh đi tìm chị em. Hôm qua chị ấy không xem đế đô. Huyền Huyền cố tình tránh mặt anh sao? Anh Đậu Tử, anh thích chị em phải không? Thanh My, anh tìm em có chuyện gì thế? Chú anh nói, anh sắp đi Thanh Thành. Có thể dẫn em theo không? Em định làm gì? Em muốn tán tỉnh chị ấy, chắc chắn em phải tác hợp cho hai người. À, mẹ em bảo em theo anh học hỏi. Bác Lạc né em còn không kịp, sao lại để em theo em? Em theo anh cũng được. Nhưng cái này trong tay em. Có thể mua cho em một cái điện thoại không? Mua online tiện lợi, giao tới nhà ngay. Anh xem, thêm WeChat là có thể nói chuyện với chị ấy. Thôi được rồi. Trương đại nhân, Di Châu, mau vào đây. Ê, đi đóng phim trước đã, lát về chơi tiếp, được không? Huyền Huyền không thêm anh. Chắc đang bận. Trương đại nhân, anh phải vững vàng đấy. Phụ nữ là sinh vật rất kỳ lạ. Thích kiểu người không thèm để ý tới họ. Anh càng lơ cô ấy càng không quan tâm. Sao thằng nhỏ này cũng gọi ta là Trương đại nhân? Thiếu gia, Ôn Vũ đến rồi. Đang ở cửa đòi gặp anh. Không gặp. Cô Cao Khiết Văn. Thiếu gia nhà tôi không gặp cô. Sao có thể? Tĩnh Từ, sao anh ấy có thể không gặp tôi chứ? Cô Ôn là tuyệt thế đại mỹ nhân gì sao? Thiếu gia nhất định phải gặp cô. Tấn Từ. Di Tần nói, anh không có ở nhà, không thể để mẹ biết. Chúng ta quay lại với nhau rồi, Tĩnh Từ. Vậy khi nào anh cưới em? Em vì anh mà đã hủy hôn với cha rồi, không đường lui. Tĩnh Từ, anh không thể thất hứa với em. Nếu không em sẽ hận anh chết mất. Em muốn ở bên anh đến vậy sao? Anh nói gì vậy? Nhưng đương nhiên em muốn ở bên anh. Nếu anh không có nhà họ Trương, em còn muốn không? Anh có ý gì? Anh đang thử thách em đấy à? Không có, Ngọc Nhi. Chúng ta đi khách sạn đi. Này, chị, tin chính xác đây. Nghe nói việc làm ăn của nhà họ Trương ở nước ngoài bị tổn thất nặng, giờ nhà họ Phó và nhà họ Thâu định hợp sức kéo nhà họ Trương xuống. Em đang ở đâu? Ba bảo em về nhà ngay. Việc làm ăn nhà họ Trương bị tổn thất, chuyện từ khi nào? Một tuần trước nhà họ Trương đã gặp khó khăn rồi, cứ giấu thôi. Nếu không có nhà họ Trương, anh còn muốn không? Trương Tĩnh Từ, anh dám lừa em? Tĩnh Từ, mẹ ở nhà đợi con về. Yên tâm, mẹ, nhà họ Trương sẽ không sao đâu.
Chờ em với, anh Đậu Tử, đợi em một lát. Cây anh làm chuyện gì kìa? Nhặt hạt vừng, mất quả dưa hấu. Nếu để nhà họ Phó và nhà họ Thâu cầm được nhà họ Trương, tiếp theo chúng sẽ đối phó với nhà họ Ôn đã phản bội. Ba, chị lại không biết công ty nhà họ Trương gặp vấn đề. Ba, con đi tìm cha nói chuyện. Phó Tinh, chúng ta nói chuyện đi. Phó Tinh, cho anh một cơ hội nữa, chúng ta nói chuyện. Nhưng bây giờ anh hối hận rồi. Muốn quay lại với em. Lúc đó em cũng bất đắc dĩ. Đều do Trương Ân từ ép em, quan trọng không, em chỉ nhìn kết quả. Kết quả là em phản bội Phó Tinh. Cho em thêm một cơ hội. Nhưng em cũng rất may mắn vì anh đã phản bội em. Nếu không em cũng không hạ quyết tâm được. Quyết tâm gì? Tối hôm đó anh nói không sai. Em thích em. Anh muốn theo đuổi Lục Uyển Uyển. Em với Uyển Uyển so ra khác nhau một trời một vực. Nếu không phải ông nội rất ghét đào kép, ghét nghề của Uyển Uyển, sao em có thể lọt vào mắt xanh của cô ấy? Anh dám lấy Lạc Uyển Uyển để sỉ nhục em, sỉ nhục anh. Lãng phí thời gian của tôi. Nói xong chưa? Năm đó anh cướp xuất ra mắt của em. Trong buổi giám định lại được Trương Tĩnh Từ che chở. Giờ lại còn cướp Phó Tinh. Sao cái gì cũng tranh với em thế? Chà. Ai đang nhớ tôi thế nhỉ? Chắc cô ấy đang bận. Đừng vội kết luận. Này, Trương Tổng, một thằng nhóc danh, mang hết mấy gia tộc có danh tiếng ở Thanh Thành tập trung ở đây. Nói là muốn bàn hợp tác. Anh có coi mình ra gì quá không đấy? Trương Tổng đã ngồi ở đây. Chắc cũng hứng thú với việc hợp tác tôi nói. Bệ hạ, đây mới là Tiểu Vương phụ tử. Trương Tổng đã ngồi ở đây rồi. Chắc cũng rất hứng thú với việc hợp tác tôi nói. Thực ra tôi không hứng lắm. Chị, em đang bận đây, này. Em đang làm gì thế? Anh Tĩnh Từ đâu? Tin nhà họ Trương ở nước ngoài lan rất nhanh. Anh Tĩnh Từ đang ở Thanh Thành công tác giải quyết chuyện này. Lát nữa còn phải đi gặp người phụ trách nhà họ Thanh Thành Tây Y. Em đang theo anh ấy đây. Anh ấy là Trương đại nhân nổi tiếng, anh ấy nhất định giải quyết được khủng hoảng nhà họ Trương. Đợi khủng hoảng nhà họ Trương giải quyết xong, chắc anh ấy sẽ rời đi. Sắp rồi, đợi khủng hoảng kết thúc. Thật sự rất vui. Cái gì tìm không thấy? Em đang bận đây. Tôi thấy mặt ông chủ không được tốt lắm. Phụt, nhà họ Trịnh, nhà họ Khúc, nhà họ Chu, lòng lang dạ thú, cùng sói làm bạn, trung thường tự thân không thể hợp tác. Nhưng không hợp tác họ sẽ trở mặt, hợp lực đối phó nhà họ Trương. Anh Tĩnh Từ, anh nói họ sẽ hợp tác với anh không? Tôi chỉ cần 1 tháng 10 lợi nhuận, họ sẽ hợp tác, 1 tháng 10. Vậy chẳng phải làm không công sao? Tin nhà họ Trương ở nước ngoài đã truyền ra. Nhà họ Phó, nhà họ Thâu, nhà họ Ôn nhất định không bỏ qua cơ hội tiêu diệt nhà họ Trương này. Giờ chính là lúc cần đối tác hợp tác. Em phải nhớ, Thanh Minh. Bây giờ được bao nhiêu lợi nhuận không quan trọng. Có một từ gọi là lai nhật phương trường. Vậy anh Tĩnh Từ làm sao chắc chắn họ đều sẽ hợp tác với anh? Cùng sói làm bạn cuối cùng tự hại thân mình. Nhưng nếu không hợp tác, họ sẽ đi tìm nhà họ Phó. Thả họ ra kéo bè kéo cánh, cắn xé mình, còn hơn là nuôi nốt ngay dưới mí mắt. Nhìn anh Tĩnh Từ, làm sao đảm bảo họ đều sẽ hợp tác với anh? Cha họ tham vọng lớn, không nhường nổi 9 tháng 10 lợi nhuận, thà hợp tác với nhà họ Trương.
là lựa chọn tốt nhất của họ. Nhà họ Mạc và nhà họ Từ ở Đế Đô cũng nhìn ra điểm này. 和徐家也看中了这一点， 2 ngày trước đã ký hợp đồng với nhà họ Trương. 签下了合约。 Ở thành Đế Đô này, chúng ta không cô độc không chỗ dựa. Hay một câu lai nhật phương trường, hay một chữ nuôi nhốt. Hay một câu lai nhật phương trường, hay một chữ nuôi nhốt. Trương tiên sinh, không ngờ anh lại có tầm nhìn xa xôi như vậy, và dám cùng sói làm bạn. Không phục anh được, Tạ tiên sinh. 你好，谢先生。 Tôi là Trương Tĩnh Từ. Chỉ là Trương Tĩnh Từ, chứ không phải Trương Tĩnh Từ thừa kế gia sản nhà họ Trương. Tuy Tạ tiên sinh coi trọng tôi, 是看中我， hay thế lực sau lưng nhà họ Trương chúng tôi. Vừa rồi Tạ tiên sinh không gọi tôi là Trương Tổng, 张总， mà gọi tôi là Trương tiên sinh. Giống như Tế tiên sinh, người không quá coi trọng phát triển trong nước, chắc không coi trọng thế lực trong nước của nhà họ Trương. 国内的势力。 Anh đúng là thông minh, hợp tác vui vẻ. Trương Tĩnh Từ, hợp tác vui vẻ. Họ đang đánh đấu gì thế? Gửi cho Phó Tinh. 附近送的。 Ướt đi. Anh ấy ở ngay cửa. Anh ra gặp một lát đi. 见一见。 Sao thế? Thở dài cái gì vậy? 去啊！ Bị con ruồi quấn lấy. Phiền thật. Lần này, em thực sự buông được Phó Tinh rồi. A Vu. Thực ra em chưa từng thực sự thích Phó Tinh. 我从来都没有真正的喜欢过父亲。 Vì em không có cảm giác nhung nhớ, 没有那种魂牵梦绕、 rung động trước anh ấy. 感觉。 Nhưng lúc đó sao em lại theo đuổi anh ấy? 为什么要追他呢？ Đúng vậy. Sao em có thể kiên trì theo đuổi anh ấy suốt 3 năm? 3年呢？ Có lẽ vì lúc đó em chưa có người mình thích. 我当时没有喜欢的人吧？ Nhưng em lại muốn biết cảm giác thích một người là thế nào. 是什么样的感觉？ Nên Tiếu Tiếu giới thiệu Phó Tinh cho em. Anh ấy rất mạnh mẽ, có cảm giác người sống chớ đến gần, 生人勿近的感觉。 nên kích thích lòng hiếu thắng của em cứ theo đuổi anh ấy. Có lẽ em nghĩ đó là thích, 我以为那个就是喜欢吧。 nhưng điều đó không đúng. Người thực sự mạnh mẽ 的人 là sức mạnh ôn nhu nội liễm, 的力量， là sự uyên bác trong lòng, 经纶， là tinh thông mọi thứ, nhưng không bao giờ khoe khoang, là sự dịu dàng với mỗi người. A Vu, người thực sự mạnh mẽ, 的人 trong lòng có niềm tin kiên định, 信念。 có tình yêu thương lớn lao dành cho người khác. Sếp, người chị nói, 你说的这个人， chẳng phải là Trương đại nhân chúng ta đang quay sao? Anh ấy là người có niềm tin kiên định, 信念， trong lòng có tình yêu thương lớn lao. Chỉ là anh ấy là người đã chết trong lịch sử. 他已经死了的人啊。 Đúng vậy. Người đã chết. Đối với em, sự trở về của anh ấy chính là cái chết. 就是死亡。 Trương đại nhân, một người cổ đại vừa đến hiện đại, chẳng bao lâu đã nghiên cứu rõ thương trường, cũng hiểu rõ lòng người. Anh ấy như vậy làm em thấy mình thật ngốc. Sao anh cứ nhìn em như vậy? Không có gì, chỉ là khâm phục. Dự báo thời tiết nói tối nay sẽ có tuyết. Ma Quyển còn ở Thanh Thành quay phim. Này, anh Tĩnh Từ, em muốn đi thăm trường quay, anh có đi cùng không? Huyền Huyền ở Thanh Thành à? Giờ không gọi cô nương nữa, mà gọi thân mật vậy. Đừng trêu anh. Tối nay anh còn có việc. Vậy được, em tìm anh xong. Em tự đi. Anh bó tay. Đúng lúc này em buông tay anh ra. Ngọc Nhi, em có thái độ gì vậy? Nhà họ Trương các anh gặp vấn đề gì? Anh rõ hơn ai hết, không trách anh phải hỏi em. Nếu anh không có nhà họ Trương, nói thật cho em biết, không có nhà họ Trương, anh với em không thể nào. Nhà họ Phó dẫn đầu các gia tộc lớn giờ đều nhắm vào nhà họ Trương. Nhà họ Trương ngàn cân treo sợi tóc. Trong tình huống này, em cũng không muốn diễn kịch nữa. Trương Tĩnh Từ, là em coi thường em rồi, Ngô Ngữ.
Anh ngay từ đầu đã không có nhà họ Trương. Anh chỉ muốn nhà họ Trương vượt qua khủng hoảng này. Anh muốn cái tên Trương Tĩnh Từ được mọi người coi trọng. Nên anh đã đưa người đó đến thế giới này. Cái giá là Trương Tĩnh Từ thật sự biến mất. Từ nay anh chỉ có thể sống vô danh vô phận. Nên anh không có nhà họ Trương. Em đang nói nhảm gì vậy, Huệ Vũ? Anh cũng muốn Trương Tĩnh Từ cưới em. Ít nhất trên danh nghĩa anh và em đã ở bên nhau. Nhưng anh ấy không đồng ý. Anh ấy cương trực. Anh không thể ép anh ấy đồng ý. Anh có ý gì? Anh và Trương Tĩnh Từ ở buổi giám định không phải cùng một người. Anh không thể để lộ thân phận Trương đại nhân. Đúng vậy, anh ấy mới là Trương Tĩnh Từ. Anh chỉ là kẻ đáng thương giống anh ấy. Anh chẳng có gì cả, kẻ đáng thương chẳng có gì. Ý anh là người ngủ với em là anh. Không phải Trương Tĩnh Từ. Trương Tĩnh Từ. Anh nghĩ một người ngốc 3 năm như anh xứng với Lạc Uyển Uyển sao? Đủ rồi. Lạc Uyển Uyển. Hôm nay là buổi giám định cổ vật lớn. Các thế gia lớn đều ở đây. Cô không cần mặt mũi. Tôi còn cần. Lạc Uyển Uyển. Sao anh em vừa mắng anh đã như cháu trai vậy? Trước đây trong buổi giám định, anh là người mắng Uyển Uyển dữ nhất. Hôm nay anh tự dâng mình. Đừng trách tôi không khách khí. Xứng hay không? Không phải anh nói là được. Cũng không phải tôi nói là được. Phải xem Uyển Uyển có thích không. Nếu anh nhất định bắt tôi so sánh với anh, vậy anh có thể thử. So gì? Nếu anh nhất định phải so với tôi, anh có thể thử. Trương đại nhân, không phải anh ấy có việc không đến sao? Anh có nhà họ Phó. Tôi có nhà họ Trương mạnh hơn nhà họ Phó. Anh còn gì nữa? Tôi tài cao 8 đấu. Công kỳ thi họa đều tinh thông. Ngoại hình cũng hơn anh. Tuổi tác cũng trẻ hơn anh. Anh hơn tôi những 6 tuổi. Nên Phó tiên sinh, anh có gì để so với tôi? Trương Tĩnh Từ. Chọc giận tôi. Chẳng có lợi gì cho anh đâu. Trương đại nhân cũng trẻ con vậy sao? Phó tiên sinh, lời nói ra phải hành động. Nếu không chỉ là nói suông. Thực ra tôi rất thương hại anh. Một lá che mắt. Mãi không thấy khuyết điểm của mình. Vì người ta gọi anh một tiếng Phó tổng, đã nghĩ mình cao cao tại thượng. Thực ra trong lòng họ cũng như tôi, coi thường anh. Tôi muốn chơi. Trước đây chắc không phải thích em. Anh ấy không thích em sao theo đuổi em suốt 3 năm. Uyển Uyển còn trẻ, có phân biệt được thích là gì không? Chẳng qua bị hư danh của anh mê hoặc. Đợi anh ấy bình tĩnh lại nhìn anh. Thực ra anh cũng chỉ vậy. Chà, miệng Trương đại nhân thật độc. Anh Tĩnh Từ, anh giỏi thật đấy. Tình địch bị anh mắng đến câm nín. Trước đây ta đi sứ các nước, đối mặt đều là cấp quốc gia, các sứ thần hùng biện. Giống như Phó Tinh, 8 tuổi ta đã có thể làm họ câm nín. Hắn như vậy còn chưa tính là tình địch. Chưa tính cũng tính ồ. Anh Tĩnh Từ, ý là anh thích chị em. Đúng vậy. Tôi nhìn thẳng vào lòng mình. Sếp, như vậy không đúng, không tốt, xin lỗi. Đạo diễn. Đẹp, mượt mà, như vậy. Được chứ? Ai đây? Này, ai đây? Đạo diễn, anh ấy là bạn của Uyển Uyển. Sao anh đến đây? Cố lên. Anh chờ em. Uyển Uyển, làm lại lần nữa. Như vừa rồi, tốt, đạo diễn.
Anh Tĩnh Từ, sao anh đến đây? Anh đến thăm em. Anh ấy lại chủ động mời em. Chúng ta đi dạo một lát. Chú Tư, cháu có làm phiền hai người không? Sao muộn thế này em còn quay phim? Hại, đạo diễn hận không thể quay thêm. À đúng rồi. Trong xe anh có chuẩn bị bánh nhỏ cho em. Lát đưa em. Lát anh đợi em tan ca nhé. Anh có vài lời muốn nói với em. Anh ấy không phải muốn về nhà chứ? Đặc biệt đến nói lời tạm biệt với em. À ha, hôm nay em tan ca khá muộn. Có gì nhất định phải để lát nói sao? Anh Tĩnh Từ, anh có thể làm bất cứ điều gì anh muốn. Em đều sẽ ủng hộ anh. Dù anh phải rời khỏi thời đại này, về nhà cũng không sao. Vì đó là niềm tin của anh. Hơn nữa, tình yêu chưa bao giờ là trói buộc. Em hy vọng anh được tự do. Cây châm này tặng em. Đẹp quá. Thiếu gia, sao tự nhiên anh bảo tôi mua châm? Ở chỗ chúng tôi, phải tặng châm cho cô gái mình thích. Thiếu gia lại nói mấy lời kỳ lạ. Đây là điều anh luôn muốn làm. Sao tự nhiên anh tặng em cái này? Sao tự nhiên anh tặng em cái này? Lần trước em sinh nhật, anh đã muốn tặng em rồi. Thì ra là vậy. Vậy khủng hoảng nhà họ Trương giải quyết xong chưa? Trương đại nhân lợi hại vậy, chắc không vấn đề gì chứ? Yên tâm, anh đều giải quyết xong rồi. Chỉ cần ký hợp đồng xong là không vấn đề. Vậy chắc sắp rồi nhỉ? Sắp rồi, chỉ vài ngày nữa thôi. Vậy anh ấy vài ngày nữa sẽ rời đi sao? Nguyền Nguyền, em nói em thích anh. Anh đã cân nhắc rất lâu. À, anh vừa nói có lời muốn nói với em. Chính là cái này. À ha, em nói đùa thôi, anh đừng để trong lòng. Em xin lỗi. Em chưa từng thích anh. Lạc Uyển Uyển, hãy để anh ấy không vướng bận mà về nhà. Nhưng Uyển Uyển, em còn phải đi quay phim. Em đi trước. Bị chị em từ chối rồi. Không sao, Trương đại nhân, làm sao theo đuổi em. Nói nhỏ cho anh biết. Em quen Lạc Uyển Uyển bao nhiêu năm. Em rất hiểu chị ấy nhất định thích anh. Nhưng sao chị ấy nói không thích anh? Ai biết chị ấy nghĩ gì? Sao thế, Uyển Uyển, em vừa khóc à? Có phải Trương Tĩnh Từ bắt nạt em không? Hô hô. Em muốn giữ anh ấy lại. Ai cơ? Trương đại nhân. Trương đại nhân là nhân vật trong lịch sử. Em không bị sốt chứ? Không có. Thôi nào, Uyển Uyển, đừng nghĩ lung tung nữa, chúng ta về khách sạn nghỉ ngơi trước. Sao anh lại ở trong xe em? Đã nói là đợi em tan ca mà, sao cảm giác anh ấy khác trước thế nhỉ? Này, Thanh Minh nói em thích đồ ngọt.
Và cái này, em thích nhất. 你最喜欢的。 Sao anh? Sao tự nhiên em có cảm giác anh rất cưng chiều em? Em sao? Không có gì. Tối nay anh ở đâu? Ở trong xe. Hay em theo anh nhé? 我跟着玩玩。 Thôi được, vậy em theo anh. 跟着我吧。 Để anh một mình bên ngoài em cũng không yên tâm. Anh Tĩnh Tử, phòng này chỉ có hai ta, anh tự nhiên nhé. Được. Anh Tĩnh Tử, anh bỏ cái đó 把 xuống. 那个放下。 Anh đang xem hướng dẫn. Cái đó có độc. Là độc gì? Dù sao anh đừng quan tâm. Anh đi tắm đi, đi, mau đi. Trời ơi, suýt chút nữa. May quá anh ấy không phát hiện ra. Viết cảm động thật đấy. Huyền Huyền. Sao em lại chảy máu mũi thế? Em cũng vô dụng quá đi mất. Anh Tuấn Tử ơi, em hơi buồn ngủ rồi. Anh nghỉ sớm đi nhé. Anh ấy né tránh em. Tóc em chưa khô mà. 还没干呢。 Để anh lấy máy sấy cho em. Thôi được rồi. Giờ này mà đi rồi à? Xem ra Huyền Huyền thật sự đang tránh anh rồi.姐， Bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Tôi biết làm sao được, đều tại Lạc Huyền Huyền hết. Đợi cô ta về đế đô, tôi nhất định sẽ cho cô ta biết tay, còn bên nhà họ Trương nữa. 张家那病 Cậu phải để ý đấy. Để tôi xem nhà họ Trương rốt cuộc thế nào. Như lần này nhà họ Trương gặp nguy cơ lớn như vậy, ban nói họ không qua khỏi được đâu. Không qua được thì tính sau, đợi qua được rồi hãy nói, nhất định phải giữ chặt Trương Tĩnh Tử. Vì em đã mất đi cha rồi. Nếu lại mất Trương Tĩnh Tử nữa, vậy em sẽ chẳng còn gì cả. 姐， Chị ơi, chị có thể cưa đầu Trương Niệm Từ không? Có thể. 他有 Anh ta có nhược điểm trong tay em. Huyền Huyền, anh xử lý xong việc ở Thanh Thành. Phải về đế đô gấp. Đợi bận xong anh sẽ đến Thanh Thành tìm em. Không biết phải bận đến bao giờ nữa, anh sẽ cố gắng nhanh thôi. Việc gì cũng có hồi âm. Đúng là Trương đại nhân dịu dàng thật. Chỉ là anh tốt như vậy. Em không nỡ để anh đi mất. Sao lại thế, Ôn Ngọc Khả Nam? 可能，我说我不是。 Anh nói anh không phải Trương Tĩnh Tử. 他觉得 Cô ta cho rằng anh làm nô cô ta nên nổi khùng lên. Thuê người đánh anh ra nông nỗi này, đúng là người đàn bà độc ác. Để em đưa anh đi bệnh viện. Anh không có thân phận, không thể đến bệnh viện được. Không có thân phận. Ý anh là sao? 谢谢你 Bao năm nay anh luôn muốn có một người thông minh, hơn anh gấp vạn lần để thay thế anh. 来取代我， Thần linh đã nghe thấy nguyện vọng của anh, nên em đã đến thế giới này. 到了这个世界上。 Hóa ra là vậy. 回事
theo thỏa thuận giữa anh và thần linh. 明的约定， Em đã đến rồi, 那这个 thì Trương Tĩnh Tử của thời đại này sẽ không còn thân phận cũ nữa. 身份 Anh chỉ có thể như con chuột chạy đường cùng, trốn trong bóng tối, sống một cách hèn hạ, chỉ có thể sống hèn hạ, dơ bẩn. Thiếu gia họ Trình, anh đừng tự coi thường mình. Trình đại nhân, anh sinh ra đã thông minh, 能游刃有余地处理 có thể xử lý mọi việc một cách dễ dàng. Anh có biết không, những việc anh cho là đơn giản, đối với chúng tôi lại vô cùng khó khăn. Mỗi người sống đều có số phận của mình. Anh có thể trở thành người thừa kế nhà họ Trương đã hơn vạn người rồi. Anh chỉ là tham lam không đủ, chú trọng danh dự. Nên anh hy vọng em đến thay thế anh, 我来取代你。 để cái tên Trương Tĩnh Tử này tỏa sáng. Nhưng đó không phải là anh. Đây là em, đây là hộ bộ thị lang Trương Kính Tử. Không phải người thừa kế nhà họ Trương, Trương Kính Tử. Anh có hiểu không? Tôi không thể hiểu. 明白，我只是 Tôi chỉ thấy mình thật hèn hạ. 再说， Hơn nữa, tôi đã giao dịch với thần linh rồi. Tôi không thể dùng thân phận này để sống nữa. Thần linh. Tôi có thể trả lại thân phận cho anh, thiếu gia nhà họ Trương. Còn Trương đại nhân, 张大人， anh không nói là về nhà. Anh dùng chữ trà. 这个字眼， Anh không muốn về nhà nữa sao? Hay anh muốn ở lại thời đại này vì Huyền Huyền? 这个时代， Anh nghĩ anh còn có thể về nhà sao? Xem ra em đã đoán được rồi. Anh đã chết ở thời đại đó rồi. 已经死了。 Chính chấp niệm của anh đã cứu anh một mạng, đưa anh đến thế giới này. Người chết thì sao có thể trở về thế giới không thuộc về mình? 能回到不属于他的世界呢？ Tôi đã nói mà. 就说嘛， Trương đại nhân tâm hệ thiên hạ, sao có thể vì Huyền Huyền mà ở lại thời đại này? Hóa ra là sớm biết mình không thể về rồi. 已经回不去了。 Thiếu gia nhà họ Trương. Tôi đã nói rồi, Huyền Huyền và chấp niệm trong lòng tôi không thể đánh đồng. 不能一概而论的。 Tôi muốn ở lại thời đại này. Không phải vì tôi không thể về nhà, 回家， mà là quyết định sau khi tôi hiểu rõ lòng mình. 做的决定。 Tôi yêu Huyền Huyền, không hề xung đột với tín nhiệm của tôi. Đây không phải là anh, Trương đại nhân. Vậy em nghĩ thế nào mới là tôi? Tôi cũng chỉ là một kẻ phàm tục. Tôi biết thế nào là thuận thế mà làm. Và tôi đã nghĩ thông suốt một số chuyện. Bách tính nước Trần cần tôi. Bách tính thời đại này chắc cũng có người cần tôi. Quan trọng không phải tôi ở đâu, 人在哪里， mà là tôi đã làm gì. 做了什么？ Trương đại nhân mãi mãi thông suốt như vậy. 都这么通透。 Nhà họ Trương, thiếu gia, thân phận của anh tôi sẽ trả lại cho anh, vô ích thôi. Tôi đã giao dịch với thần linh. Người giao dịch là anh, không phải tôi. Tôi có thể từ chối chiếm dụng cơ thể của anh. Từ nay về sau, tôi không còn là hộ bộ thị lang Trương Kính Tử nữa, mà là Trương Anh. Trương đại nhân luôn có thể giải quyết vấn đề phức tạp một cách đơn giản. Thiếu gia, tôi đã đưa Trương nhân đó đến bệnh viện rồi. Vậy nhanh chóng ký hợp đồng và vào quy trình. 进入流程。 Vâng, thưa thiếu gia. Sao vậy? Cũng không có gì. Tôi chỉ thấy thiếu gia là một người rất có sức mạnh. Cảm giác dù gặp khó khăn gì, trước mặt anh, núi Thái Sơn sụp đổ cũng không hề na núng. Giống như nhà họ Trương chúng ta gặp nguy cơ lớn như vậy, khó khăn phức tạp như thế, thiếu gia đều có thể giải quyết dễ dàng. Nhà họ Trương vượt qua nguy cơ là tốt rồi.喂， Huyền Huyền, là anh. 是我。 Sao em đột nhiên lại gọi điện cho anh? 突然想起给我打电话。 我 Em nhớ anh. 想你了。 Trương đại nhân là người thích ai đó, sẽ nói những lời lộ liễu sao? Chắc là vậy. Thế à? Chắc là không phải đâu. Này,
Không được, em không thể suy nghĩ lung tung nữa. Cứ thế này sẽ càng lún càng sâu mất. Kỳ Minh, tôi muốn hỏi một chút. Dấu chấm than màu đỏ là có ý nghĩa gì? Đình kìa. Lạc Văn Vương đã xóa WeChat của Trương Kính Từ rồi. Tại sao vậy? Lục Uyển Uyển không phải thích Trương Tĩnh Từ sao? Ai mà biết được. Phụ nữ các cô chẳng phải đều như vậy sao? Bạc tình bạc nghĩa. Chú ý giọng điệu và thái độ của anh đấy. Đừng ám chỉ tôi. Này, đưa tôi trả lời WeChat cho Trương Tĩnh Từ. Dùng điện thoại của anh đi. Trời ơi, tôi không có WeChat của Trương Tĩnh Từ. Này, sao lại đẹp hơn thế? Xuống đi Từ Tiêu Tiêu, không cho chị gái nhìn em một chút à? Dù sao em cũng là phụ nữ. Sao chị lại đánh thật thế? Sao lại không đánh? Nói khó nghe thì đó là quấy rối tình dục thật. Từ Hiểu Hiểu, cảnh cáo em một lần. Đừng dùng thủ đoạn đối phó đàn ông bên ngoài với tôi. Chị ghen à? Chê. Thôi được rồi. Cha định làm gì vậy? Bảo Bảo, sao gần đây con cứ tránh mặt cha? Có phải hôm đó cha nói chưa đủ khó nghe không? Hôm nay cha đến không phải để nghe con. Nếu vậy, xin cha hãy quay về, mà Bảo Bảo, rốt cuộc cha phải làm thế nào con mới có thể tha thứ cho cha? Anh vẫn còn ở đây à? Sao anh ấy chưa đi thế? Tôi không ở đây thì đi đâu được? Phu quân, cha đi đi. Anh thích cô ấy. Cô ấy là vị hôn thê cũ của Ôn Vũ. Anh chẳng phải cũng là vị hôn phu cũ của Ôn Vũ sao? Cô ấy đã lên giường với Ôn Vũ. Tôi không lên giường với Ôn Vũ. Xin lỗi. Tôi không phải là vị hôn phu cũ của Lạc Uyển Uyển. Người anh thấy trước đây cũng không phải Trương Kính Từ. Tôi tên là Trương Anh, là em trai thất lạc của Trương Kính Từ. Anh ta dám thừa nhận trước mặt cô ta chuyện mình là Trương Anh. Trương Anh, bức họa này giá trị không nhỏ. Là do họa sĩ nước Trần, Trương Anh vẽ. Trương Nhất của nước Trần. Tôi chỉ trùng tên trùng họ với Trương Anh trong lịch sử tôi. Anh trai tôi, Trương Tĩnh Từ bị thương. Gần đây đang dưỡng bệnh trong bệnh viện. Nên tôi vẫn dùng thân phận của anh ấy để ra vào các nơi. Bây giờ cô ấy khỏi bệnh rồi. Trương đại nhân rốt cuộc muốn làm gì? Anh ấy không về nhà sao? Sao có thể? Trên thế giới này, sao có thể có hai người giống hệt nhau? Đúng vậy. Huyền học, ai mà giải thích được chứ? Ai muốn? Lạc Uyển Uyển, hai người đàn ông đều xoay quanh cô. Cô đã cướp đi tất cả của tôi. Tôi nhất định sẽ không bỏ qua cho cô. Cô chờ đấy. Không hủy hoại cô. Cô không nuốt trôi cục tức này. Hờ. Anh Tĩnh Từ, anh về trước đi. Để em nói chuyện với anh ấy. Cha, chúng ta đừng dai dẳng nữa được không? Con thích cha từ khi còn trẻ. Đã theo đuổi cha vài năm. Nhưng đó không phải là thích thật. Vậy nên chúng ta đừng dai dẳng nữa được không? Huống hồ cha cũng không phải không có con là không được. Sao con biết cha không phải không có con là không được? Vì không có con là không được, không phải kiểu không có con là không được đó. Là khi có nhiều lựa chọn, nhiều cám dỗ, vẫn kiên định chọn con. Nhưng cha không phải. Cha đối mặt với áp lực của ông nội, cha có thể chọn cưới Ôn Vũ. Cha cũng có thể vì Ôn Vũ hủy hôn rồi lùi một bước đến tìm con. Con chưa bao giờ là không có con là không được đối với cha. Được rồi.
Cha thật sự hết cơ hội rồi sao? Là cha bị loại rồi. Con thích cái Trình Nhất đó. Em yêu anh ấy. Sự nghiệp em thua anh ấy. Tình yêu cũng vậy. Nhìn làn da em ngày càng đẹp kìa. Rạng rỡ hẳn lên. Gần đây, bọn chị định thế này. Đi chơi một chút, mấy người các cậu bao giờ hòa thuận thế? Mẹ em không phải không thích Trương Kính Từ sao? Huyền Huyền, em đi cả nửa tháng rồi. Bọn chị đều nhớ em. Em cũng nhớ mẹ. Nhưng Từ Tiêu Tiêu, sao cậu lại ở nhà tớ thế? Tớ có ở nhà đâu. Cậu đến nhà tớ làm gì? Các cậu đều khen mẹ cháu nấu ăn ngon. Cháu không được đến ăn à? Hơn nữa, bọn cháu quen nhau mấy chục năm rồi, cô có keo kiệt thế không? Mà gần đây cháu còn phát hiện ra một báu vật lớn nữa. Mấy trò xấu xa của cậu tớ còn không biết sao. Mẹ, con lên thay đồ nhé. Ừ, được. Anh Tĩnh Tử, lát em đến tìm anh. Được. Ừ, được, tạm biệt nhé. Cậu cứ ghi thế đi. Không phải tôi đã nói lát nữa sẽ đến tìm cậu sao? Tôi lo sợ. Cô nương. Cô lo sợ gì? Vì cô đã chặn WeChat của tôi. Vì những điều này, tôi cũng nhận ra sự xa cách của cô. Cô còn nói cô không thích tôi. Nên tôi cảm thấy trong lòng lo sợ. Sao anh ấy nói thẳng thế? Anh chỉ vì điều này mà lo sợ thôi à? Em không cố ý xa cách anh. Em chỉ không muốn anh vì tình cảm của em mà có gánh nặng. Nhưng hành động của cô nương chính là xa cách. Sao anh ấy nói mập mờ thế? Thượng đại nhân, em muốn hỏi anh một câu. Cô nương cứ nói. Sao anh vẫn chưa đi thế? Cô nương nói đi là đi đâu? Anh vẫn còn ở đây à? Cô nương ý chỉ tôi về nhà. Cô nương, cô tin tôi là Trương Anh trong lịch sử không? Vì cô nương cho rằng tôi sẽ về nhà, nên cố ý nói không thích tôi. Trường học Hàn Mỗ ra ngoài uống rượu. Cô nương hãy đưa tôi đi cùng. Chúng ta ăn ở đây sẽ không bị fan phát hiện chứ? Sợ gì? Cuộc sống mà, phải có chút kích thích. Này, sao tôi thấy cái này có gì đó không ổn thế? Sao anh cứ nhìn chằm chằm tôi thế? Vì bây giờ tôi đã biết tâm ý của cô nương. Tâm ý gì cơ? Cô nương chỉ là miệng nói một đằng, lòng nghĩ một nẻo. Này, nửa tháng tôi không ở đây. Anh ấy đã xảy ra chuyện gì thế? Công khai khoe mẽ thôi. Này. Mùi chua của tình yêu. Chú chó nhỏ bám người. Bọn tôi có yêu đương gì đâu. Nhìn vẻ mặt anh ta tôi tin được à? Mọi người nhìn tôi làm gì thế? Sao tôi thấy có gì đó không ổn thế? Trước đây là tôi bám lấy anh ấy. Sao bây giờ lại thành anh ấy bám lấy tôi? Ở đây tiểu lượng kém nhất là cậu, uống chậm thôi. Này, không phải là đại minh tinh Lạc Huyền Huyền sao? Đúng là Lục Huyền Huyền thật. Huyền Huyền, tôi có thể xin chữ ký của cô không? Tôi không phải Lạc Huyền Huyền, tôi chỉ giống cô ấy thôi. Tôi đi trước đây. Trời ơi. À, sao đông người thế?
Tôi say rồi, hỗn văn. Trương đại nhân. Xin lỗi Bảo Bảo. Tôi cũng không phải vạn năng. Cũng xin cô yên tâm. Tôi sẽ không để cô gái tôi yêu thương bị thương. Người con gái yêu thương. Tôi không về nữa. Tôi ngủ ngon. Từ khi tôi đến Thanh Thành tìm em, tôi đã không nghĩ đến việc về nhà. Chúng tôi đã báo cảnh sát rồi, còn chưa đi sao? Có người đến rồi, Thanh Minh. Gọi xe cứu thương nhanh lên. Nhanh lên, alo alo. Đừng lo. Bác sĩ đều nói là vết thương ngoài da, sẽ không sao đâu. Em cứ đoán anh ấy muốn về nhà. Chưa từng tự mình hỏi anh ấy. Khiến anh ấy nửa tháng nay sống trong lo được lo mất. Đều tại em. Là em không tốt. Là em tự cho là đúng, không có dũng khí đối mặt với anh ấy. Chị cậu thật kỳ lạ. Cậu đang nói gì vậy? Không sao, chúng ta ra ngoài trước. Anh thích cô gái ngày xưa luôn nói thích anh. Trêu chọc anh. Em tưởng anh muốn về nhà, nên mới cố ý xa cách anh. Anh không về nhà. Này, anh nằm xuống đi, vết thương nứt ra thì sao? Anh không về nhà. Từ khi biết được tâm ý của mình, anh đã không nghĩ đến việc về nhà. Anh muốn ở lại đây. Ở bên cạnh em, được không? Huyền Huyền không về nhà. Trương đại nhân, anh có cam lòng không? Không có gì không cam lòng. Nhưng anh phải đối diện với tâm ý của mình. Đây là mẹ anh dạy anh từ nhỏ. Trong lòng anh, đất nước của anh quan trọng. Bách tính quan trọng. Nhưng Huyền Huyền của anh cũng quan trọng. Đã quan trọng thì không thể rời xa Huyền Huyền. Anh muốn làm Trương anh muốn ở lại. Em rất vui. Nhưng đây là tự anh nói muốn ở lại đấy. Em sẽ không để anh đi nữa đâu. Nếu anh dám rời xa em sẽ đánh gãy chân anh. Không ngờ Huyền Huyền giữ thế. Trước đây em rất hung hăng. Chỉ là cố ý giả ngoan trước mặt anh thôi. Sau này hãy là chính mình, không cần giả ngoan như vậy. Vậy sau này xin Trương đại nhân chiếu cố nhiều hơn nhé. Được. Cũng xin Huyền Huyền. Đừng thấy anh vô vị. Ai nói anh vô vị? Anh đừng nghe Thanh Minh bọn họ nói bậy. Em thích Trương đại nhân lạnh lùng với người khác. Chỉ dịu dàng với một mình em. Anh là Trương đại nhân tốt nhất trên thế giới. Anh không biết đâu, kiểu đàn ông như anh, trong xã hội hiện đại của chúng em, đó là cầu cũng không được đâu. Nếu vậy, xin Huyền Huyền hãy trân trọng anh. Sao vậy, Trương đại nhân không còn giữ lễ tiết nữa à? Phải bày tỏ tâm ý của mình với cô nương chứ. Nào, mọi người nói xem họ đang nói gì cho nó. Trời ơi, đi thôi. Chuyện xã hội ít hỏi đi. Đi đâu? Hay em muốn hẹn hò với anh? Ai thèm hẹn hò với anh, cóp đòi ăn thịt thiên nga.
Xì xì xì, anh tìm đâu ra con cóc đẹp trai thế? Được. Ngày mai tôi sẽ đến đúng giờ. Sao vậy, Văn? Phim của Trương đại nhân chưa đóng máy. Ngày mai em còn phải về đoàn phim quay nữa. Anh không ngờ em sẽ nhận bộ phim này. Tất nhiên rồi. Phim của Trương đại nhân, sao em có thể không nhận chứ? Dù lúc đó em còn chưa biết anh chính là Trương đại nhân đó. Nhưng vì anh đã đóng vai ông ấy, nên khiến em cũng có chút hảo cảm với nhân vật này. Em biết anh là Trương Kính Tử trong lịch sử từ khi nào? Từ khi anh nói cái đồ không đáng tiền này. Vậy bộ quần áo hôm qua anh mua bằng tiền đâu? Bộ quần áo đó là anh đổi bằng đồ không đáng tiền. Chúng ta về nhà đi. Chuyên gia nói đây là công nghệ nước Trần. Công nghệ này hiện đại đã thất truyền. Cộng với những lời nói hành động kỳ lạ gần đây của anh, khiến em phải phá vỡ nhận thức, chọn tin tưởng anh. Anh chưa từng lừa em. Chỉ là em không tin. Anh cũng đã nói sự thật với bá mẫu Trương. Nhưng bà ấy giả vờ không biết. Có thể sợ mất đi con trai mình. Xin lỗi, tôi không phải con trai ruột của bà. Hừ, thằng nhóc này lại phát bệnh rồi à? Mẹ đi tìm bác sĩ. Những chuyện khó tin như vậy đều cần thời gian để tiêu hóa. Nói thật, cái này rất đắt đúng không? Vật gia truyền, không đáng tiền. Vật gia truyền sao anh có thể tùy tiện cho người khác được? Huống hồ chỉ đổi lấy một bộ quần áo. Em mặc bộ quần áo này rất đẹp. Được anh khen như vậy, em còn hơi ngại ngùng. À, đúng rồi, anh Tĩnh Tử. Nếu anh làm Trương Âm, sau này em nên gọi anh thế nào? Còn anh Tĩnh Tử thật sự thì sao? Sau này riêng tư em gọi anh là Tĩnh Tử ca ca cũng được. Anh Tĩnh Tử thật sự. Bây giờ anh ấy cũng ở trong bệnh viện. Đợi anh ấy khỏi bệnh, anh sẽ trả lại thân phận cho anh ấy. Ê, anh đến đây là vì anh ấy. Khi anh chết, là anh ấy đã triệu hồi anh. Khi anh chết, vết thương của anh là do ở nước Trần gây ra. Đúng rồi, lúc anh quay bộ phim đó, có viết anh chết lúc nào. Là 24 tuổi. Nhưng có ngoại truyện. Trong ngoại truyện hình như anh và công chúa ở ẩn trong núi rừng. Công chúa chính là nữ chính, là vai em đóng. Anh và công chúa không có liên quan gì. Là hoàng đế ban hôn cho anh. Nhưng anh không có tình cảm với cô ta. Cộng thêm cô ta khắc nghiệt, ngang ngược, hà khắc với bách tính nên anh không có hảo cảm gì với cô ta. Em biết anh đã nói rồi, Trương đại nhân. Em biết anh đã nói rồi, Trương đại nhân. Anh cam đoan với em, anh chưa từng có người con gái yêu thương. Tôi Trương Kính Tử không biết nói dối, càng không lừa cô nương. Chuyện cũ như mây khói. Từ nay ta chỉ là Kính Tử của Huyền Huyền. Tôi cũng sẽ làm những gì tôi có thể trong khả năng của mình. Có lòng tốt ở đâu cũng vậy. Được, em sẽ luôn ở bên Trương đại nhân. Cô ra ngoài. Kính Tử, vết thương trên người cậu sao rồi? Huệ Quân, cô ra ngoài cho tôi. Kính Tử, sao anh phải đối xử với em như vậy? Mấy tấm ảnh này là bằng chứng anh xâm phạm em đấy. Chà, những cái này không phải tôi. Thì sao nào, người trong ảnh giống hệt anh. Trương Kính Tử, chỉ cần tôi đăng mấy tấm ảnh này lên mạng, mọi người sẽ nghĩ anh chính là người trong ảnh.
rồi nhà họ Trương sau lưng anh cũng sẽ gặp họa. Mục đích của cô rốt cuộc là gì? Cưới tôi, để tôi làm thiếu phu nhân nhà họ Trương. Cưới tôi, để tôi làm thiếu phu nhân nhà họ Trương. Tôi chưa từng bị đe dọa. Tất nhiên, tôi cũng chưa từng thấy một cô gái mặt dày vô sỉ như cô. Tối qua người thuê người làm bị thương Uyển Uyển là cô đúng không? Cô nên mừng là tối qua chỉ có tôi bị thương. Không phải Ôn Vũ. Tôi không bao giờ đánh phụ nữ. Nhưng tôi vẫn có thể hủy hoại cô. Trương Kính Từ. Đến lúc này rồi mà anh còn đe dọa tôi. Anh không sợ tôi tung ảnh ra à? Tung ra thì nhà họ Trương của anh xong đời. Vi Vũ, quân tử có thể gãy chứ không chịu cong. Thiên hạ tấp nập đều vì lợi mà đến. Thiên hạ nhộn nhịp đều vì lợi mà đi. Những gia tộc đã ký hợp đồng với nhà họ Trương, lớn nhỏ không dưới 20-30. Họ muốn có lợi ích thì phải giữ được nhà họ Trương. Nên không cần tôi làm gì. Chỉ cần cô tung ảnh ra, mấy chục gia tộc đó sẽ tự chứng minh trong sạch cho nhà họ Trương. Dù với lý do gì đi nữa, họ sẽ dốc hết sức để tẩy trắng cho Trương Kính Từ. Đồ ngu, cô thật sự nghĩ mấy tấm ảnh này có thể hủy nhà họ Trương à? Sao anh lại ở đây? Nhà họ Trương, Trương Kính Từ cưới cô. Cô có ý gì vậy? Tôi mới là Trương Kính Từ của nhà họ Trương, vậy anh ta là? Anh ta là Trương Anh, là em trai tôi thất lạc bên ngoài. Mới về nhà gần đây. Vậy sao anh ta lại lấy danh nghĩa Trương Kính Từ ra ngoài? Nhà họ Trương gần đây gặp nguy cơ. Anh ấy thông minh hơn tôi, có năng lực hơn nên thay tôi xử lý mọi việc của nhà họ Trương. Ông Vũ, cô phải biết rõ người cô sắp cưới là một Trương Kính Từ không đủ thông minh, không có tài năng gì. Vậy cô còn gả không? Vậy ai gả cho anh ta? Chẳng lẽ là Lạc Uyển Uyển? Cô ấy à? Cô đừng mơ tưởng nữa. Cô chỉ xứng với tôi thôi. Ôn Vũ, cô và tôi giống nhau, chỉ là xuất thân tốt hơn một chút. Nhưng bỏ qua xuất thân, chúng ta đều chỉ là người bình thường. Vì anh coi thường tôi. Vì anh coi thường, sao anh nhất định phải cưới tôi? Thích là thích. Ông Vũ, tôi rất hiểu cô. Mạnh mẽ lại có dã tâm. Cô muốn leo lên cao. Điều đó khiến tôi rất tự ti. Tự ti vì thích cô. Cảm xúc này khiến tôi ngột ngạt, thậm chí không dám đối diện với chính mình. Nhưng tôi biết tôi không nên như vậy. Trương Anh nói đúng. Tôi không nên tự ti. Tôi muốn cho cô thêm một cơ hội nữa. Tôi hỏi lại cô một lần. Cô có gả cho tôi không? Tôi từ chối. Trương Kính Từ, tôi chưa từng yêu anh. Anh. Cảm ơn con đã giải quyết rắc rối cho nhà họ Trương. Để đáp lại, mẹ muốn nhận con làm con nuôi và chuyển nhượng 50% cổ phần họ Trương cho con. Mẹ, con chỉ cần 10% cổ phần thôi. Con cứ nhận đi. Dù sao sau này nhà họ Trương còn nhờ con quản lý. Kính Từ, con thực sự quyết định đi du lịch vòng quanh thế giới à? Mẹ, trước đây con quá cố chấp, chỉ giới hạn bản thân, luôn xoay quanh Ôn Vũ, thậm chí mất đi chính mình. Nên lần này, con muốn ra ngoài nhìn thế giới mới. Dù con quyết định thế nào, mẹ mãi mãi ủng hộ con. Cái gì đây? Sính lễ của anh đây. 50% cổ phần công ty cũng không cần cái này. Nửa tháng nay anh ở Kinh Thành, anh đã dụ được mẹ em rồi. Trương đại nhân, rốt cuộc anh đã thuyết phục mẹ em thế nào vậy? Như cái này, mẹ em đâu phải dễ bị thuyết phục. Em quên tôi là ai rồi à?
Về khoản ăn nói tôi chưa từng thua. 从未输过。 Cũng phải, với tài trí và ăn nói của anh, mẹ em sao chịu nổi. Lúc nãy em còn lo giải thích thế nào. Giờ xem ra em lo thừa rồi. Đã hai bên tình nguyện, em lại gửi gắm cả đời cho anh. Sao anh có thể để em một mình chịu áp lực? 压力呢？ Huyền Huyền, em không cần tốn chút sức lực nào để đến với anh. Chỉ cần em thích anh sẽ kiên định bước về phía em. Dù có phải vượt qua núi sông muôn dặm, anh lại nói mấy lời ngọt ngào dỗ em vui. Trương đại nhân sau khi khai sáng cũng thích nói lời ngọt ngào quá nhỉ. Nhưng em rất thích. Sau này phải nói cho em nghe mỗi ngày. Còn phải vẽ cho em nữa. 好， Còn phải múa kiếm cho em xem. Được. Vậy chúng ta đi thôi, mẹ còn đang ở nhà chờ chúng ta ăn cơm. Bên này nghĩ vậy. Ui da, mùi chua ngọt yêu đương này, ngược chó à. Hai người có thể đừng khoe ân ái trước mặt tôi không? Tôi sẽ ghen đấy. Không phục à? Không phục thì cũng yêu đi. Tôi cũng muốn, nhưng người ta không chịu. Anh nhìn tôi làm gì? Không được nhìn à? Vậy anh móc mắt tôi ra đi. Từ Tiêu Tiêu, em có trẻ con không vậy? Dì xem cô ấy kìa, cô ấy lại gọi em là Tiêu Tiêu, không gọi là chị, gọi em là chị. Anh Kính Từ, chúng ta lên lầu thay đồ trước đi, đi thôi. Thanh Minh và Từ Tiêu Tiêu có chuyện gì vậy? Từ Tiêu Tiêu đang theo đuổi Thanh Minh đấy. Thanh Minh thích cô ấy, sao lại từ chối? 为什么要拒绝？ Anh cũng nhìn ra à? Thanh Minh thích Khúc Tiêu Tiêu. Tôi thấy anh ấy nhìn Từ Tiêu Tiêu không trong sáng chút nào. 不清白。 Anh trốn gì vậy? Tôi có phải không nỡ cho em xem đâu. Quyển Viễn, em nói bậy. Người xưa đúng là cổ hủ. Quyển Viễn, đừng đánh giá thấp sức hút của em với anh. 顾你对我的吸引力， Em cũng đừng đánh giá thấp trái tim anh dành cho em. Quyển Viễn, có một câu thơ rất hợp với em. Gì thế? Có một mỹ nhân, thấy rồi không quên. 我晚。 Huyền Huyền, ngày còn dài, mẹ em còn đang chờ chúng ta ăn cơm. Mặc kệ, hôm nay phải ăn luôn. Trương đại nhân, 就要吃了张